sáng ngày hôm nay. We pray that as we study small groups, you keep our minds alert. Chúng con cầu xin Chúa khi chúng con học về một vụ nhóm nhỏ, Ngài giúp cho tâm trí của chúng con được tỉnh táo. We pray that you will encourage us to ask questions. Chúng con cầu nguyện Ngài khích lệ chúng con biết đặt câu hỏi, so that we can be better equipped to serve you. để chúng con có thể được trang bị tốt hơn để phục vụ Ngài. In the name of our King Jesus Christ, amen. Chúng con cầu nguyện trong danh vua của chúng con là Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen. Okay, so today we are going to be looking at group format, and so that's going to be. Ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu nói về cái hình thức, là cái thể thức nhóm. That'll be group job descriptions and all other documents and jobs in small group ministry. Giống như kiểu cái bản mô tả công việc của nhóm vậy. We're also going to look at the practical integration. What does it mean on the ground to be in group format? Chúng ta cũng nói những cái khía cạnh thực tế nữa. Trên thực tế thì cái thể thức nhóm nó là như thế nào? The second half of our time tonight will be filled with questions. Đó là phần nửa đầu. Phần sau thì chúng ta sẽ trả lời cho những câu hỏi. And the idea is that you will ask any question you can think of about small groups, and I will do my best to answer it. Ý tưởng của cái phần sau đó là tôi muốn các bạn đặt bất kỳ câu hỏi nào các bạn có về nhóm nhỏ, và tôi sẽ cố gắng trả lời cái tốt nhất có thể. And if you don't ask questions, I've got a whole list of my own ready for you. Và nếu các bạn không đặt câu hỏi nào thì tôi đã có một danh sách câu hỏi đây dành cho các bạn rồi. Tôi hỏi ngược lại. So, let's start off with asking a question to the group. Chúng ta cũng sẽ bắt đầu bằng việc đặt một câu hỏi này cho cả lớp của chúng ta nhé. From your experience in small groups, what should the format of a group meeting look like? Từ kinh nghiệm nhóm nhỏ các bạn ấy, thì cái hình thức, cái thể thức nhóm trong một cái nhóm nhỏ các bạn trông nó phải giống như thế nào? Format là thứ tự trình tự, Giống như trình tự nhóm ấy. Có những cái gì và trình tự như thế nào? Thông thường trong nhóm nhỏ chúng tôi hay dựa trên một vài cái yếu tố, ví dụ như là dựa trên chữ W đó. Cái chữ đầu tiên chúng tôi gọi là work, là công việc. Lúc đó là lúc mình trao đổi với nhau, mình hỏi thăm, mình chơi một số cái trò chơi, và sau đó tôi có cái phần thứ hai là worship, thì chúng tôi hát những bài hát thờ phượng Chúa. W thứ hai là word, là lời Chúa, bắt đầu học lời Chúa. Và cuối cùng cũng quay trở lại work, là bắt đầu cầu thay cho nhau, rồi mình có cái gì mà cần hành động hay không. Trong nhóm nhỏ của mình đây là thường là dựa trên 4 cái format mình làm, giống như cái các mục như vậy đó, thường làm. He mentions 4 elements in the format, like work, his meanings, sort of fellowship or ice breaking, and then worship, and then the word of the Lord, and then the final W. Cái W cuối cùng là cái gì nhỉ? Work là trở lại công việc, trở lại work. Meaning nghĩa là gì ạ? Bắt đầu cầu thay cho nhau, có những hành động nào mình cần phải làm cho cái intercession, prayer or application, action, yeah. How long do your normal group meetings last? Thông thường nhóm của các bạn nhóm khoảng bao nhiêu lâu? Khoảng 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi đó. 60 to 75 minutes. Okay. 60 to 75 minutes. Sorry, 60 to 90 minutes. To 90 minutes? Yeah. That's okay. So we have worship and icebreaker, Bible study, prayer. Great. Let's hear from someone else. Very good. Vâng. Rồi, rất tốt. Người khác ạ.
Gì khác ạ? Chúng ta nhanh chóng đây ạ. Yeah. Alo. Bên Hội thánh của chúng tôi có một số nhóm thì đặc biệt là nhóm thanh niên, để cho dễ nhớ thì làm thành 3 phần. Là lúc đầu thì mình nói với Chúa, đến là chúng tôi cầu nguyện với Chúa, rồi thờ phượng Chúa, rồi sau đó thì để nghe Chúa nói với mình là thảo luận một phân đoạn kinh thánh, hoặc là thông thường là bài giảng Chủ nhật của mục sư. Rồi cuối giờ thì chúng tôi nói chuyện với nhau, tức là dành thời gian để thông công và cầu thay cho nhau, hoặc là chuyện trò thêm điều gì đấy. Và thông thường một buổi nhóm khoảng tầm 1 tiếng, hơn 1 tiếng, 1 tiếng rưỡi. Almost just the same. He's saying a meeting lasts for an hour or an hour and a half, and there are 3 parts, like speaking to God, meaning a prayer request or something like that, and then God speak to us, Bible study or discussion, or discuss the Sunday sermons, and also and the last is like talking to each other when people have fellowship and just get to know each other, have time of fellowship. Okay. So there's a lot of consistencies amongst the different models in small group ministry when it comes to the group format. Yeah. Khi nói về cái dạng thức nhóm như vậy, chúng ta thấy rằng là mặc dù là cái model, cái mẫu thì nó có thể khác nhau, nhưng mà nói chung là chúng ta cũng thấy có rất là nhiều những cái thành phần nó giống nhau. Now, most churches will say we need to make sure we have an element of prayer, fellowship, Bible study, worship. Đa số các hội thánh đều nói rằng là trong nhóm nhỏ như vậy chúng ta phải có phần cầu nguyện này, ngợi khen, phải cầu nguyện này, thờ phượng này, học kinh thánh này, thông công. However, what I want us to think about is making sure that the format supports the focus of the ministry, the goal of the ministry. Tuy nhiên cái điều mà tôi muốn nhấn mạnh ở đây đó lại là chúng ta phải đảm bảo làm sao đây để cái cái dạng thức nhóm của chúng ta, nói chung đấy những cái yếu tố trong buổi nhóm cũng như trình tự của nó củng cố cái khải tượng và sứ mệnh cho mục đích cho hệ thống nhóm nhỏ. For example, there are churches out there that would say the purpose of our groups is to grow up in Christ, and so they put a high value on content. Chẳng hạn nếu có hội thánh mà họ đặt ra cái mục đích cho nhóm nhỏ của họ là để được tăng trưởng trong đấng Christ, và như vậy thì họ sẽ rất là nhấn mạnh về phần nội dung, và nội dung đây có lẽ là thầy đang ám chỉ cái phần học kinh thánh. There are other churches who would place a very high priority and make the goal of their ministry fellowship, in that people should experience community. Có những hội thánh khác thì lại nhấn mạnh cái sự thông công ở trong nhóm nhỏ, để cho các cái dân sự trong nhóm nhỏ thực sự được kinh nghiệm, được trải nghiệm đời sống cộng đồng. There are churches out there who would say the focus of their ministry is to be like Jesus in the community, and so mission is the goal of their ministry. Có hội thánh thì lại nói rằng là cái sứ mệnh của chúng tôi đây là trở thành nhân chứng của Chúa Giêsu cho cộng đồng. Và nếu mà như vậy thì cái điểm tập trung trong hệ thống nhóm nhỏ của họ lại về việc truyền giảng, về việc sứ mệnh, thi hành sứ mệnh. I would argue, and I think you would agree with me, that if you focus on one and not the others, you're wrong. Vâng, nhưng mà tôi nghĩ rằng có lẽ các bạn cũng sẽ đồng ý với tôi. Thì tôi cho rằng là nếu mà bạn chỉ tập trung vào một thứ thôi thì có lẽ không ổn. See, what we have to do is we need to focus on a biblical format, which has everything: content, fellowship, and mission all in one. Và nếu mà chúng ta phải tập trung vào cái dạng thức như của Kinh Thánh nói, thì tôi nghĩ rằng nó bao cả 3 yếu tố. Thứ nhất đó là có cả sự thông công. Thứ hai nữa là cái content hay cái nội dung, hay là ám chỉ là việc tăng trưởng lên trong Chúa, trong lời Chúa. Và cái thứ ba nữa là trở nên có sứ mệnh, thực thi sứ mệnh. So that serves as a opportunity for reflection in your own church.
Cho nên có thể cái ý đó cũng là một cái điểm để các bạn có thể suy nghĩ, đánh giá về các cái nhóm nhỏ trong hội thánh của mình. Think about how you would encourage leaders if you found out they were spending most of their time in prayer when you want them out serving the community. Hãy nghĩ về việc bạn có thể khích lệ những cái trưởng nhóm các bạn như thế nào nếu như họ dành thời gian chủ yếu của nhóm cho sự cầu nguyện, trong khi bạn còn muốn rằng họ còn có những cái việc hoạt động thực thi sứ mệnh cho cộng đồng nữa. Or what about a group that spends most of their time serving the poor and the widows and orphans when the purpose of the small groups is to learn the Gospels? Thế còn về những nhóm chẳng hạn dành chủ yếu thời gian của mình để phục vụ người nghèo, người góa bụa vân vân, thì sao nếu như trong cái mục đích mà các bạn đặt ở trong nhóm nhỏ của mình là còn có cái phần là được tăng trưởng trong phúc âm nữa. So it depends on the focus of your ministry, and you have to have all of those components working together. Và vì vậy cho nên trong cái mục vụ nhóm nhỏ mình, các bạn cần phải có sau đây để phải có tất cả các cái yếu tố đó cùng phối hợp với nhau. This is one of those areas where the sheep, our people, need a shepherd, us, to show them how to go and where to go. Và đây là cái lĩnh vực mà tôi nghĩ rằng là chiên hay là dân sự của chúng ta lại cần chúng ta là những người chăn để hướng dẫn cho họ biết cần phải đi đâu và đi như thế nào. So I've never heard a really good explanation as to why people format their groups the way they do. Thực ra tôi chưa bao giờ được nghe người ta đưa ra được những cái sự giải thích thật tốt cho cái cho cái trình tự, cái dạng nhóm mà họ đang có, cái dạng thức nhóm mà họ đang có. Because of the historical foundations of Bible study, many groups always seem to place majority of their emphasis on Bible study. Vì cái bối cảnh lịch sử nhấn mạnh đến việc học kinh thánh, cho nên phần đa các nhóm nhỏ là tương đối nhấn mạnh đến cái việc học kinh thánh trong khi họ nhóm lại với nhau. So the question for us as pastors is how do we create a format that can accomplish all three of those things? Tuy nhiên nhiệm vụ của chúng ta, các mục sư, đặc biệt là những mục sư phụ trách nhóm nhỏ này, đó là làm sao để tạo nên cái dạng thức mà nhấn mạnh cả ba yếu tố, cả ba thành phần. Fortunately, smart men have already thought about this and have given us a guide. Rất may là có rất nhiều những con người tài giỏi đã nghĩ về vấn đề này rồi và cũng có những cái sự hướng dẫn cho chúng ta. And I'm going to teach it to you. Here it is. Và tôi sẽ truyền đạt cái điều đó lại cho các bạn. Đây. So we have head, heart, hands, and homework. Trong tiếng Anh nó rất hay, nó đều là 4 chữ mà có chữ đầu bằng chữ H cả. Head là đầu này, heart là lòng này, hands là tay này, và homework là bài tập về nhà. So every time your groups get together, you train your leaders to think through these four words. Mỗi lần khi mà nhóm nhỏ các bạn gặp lại với nhau, thì các bạn cũng hướng dẫn những cái người trưởng nhóm của mình để nghĩ tới 4 cái từ này, 4 cái lĩnh vực này. So for the head, it's what do I want group members to know or understand about the scriptures? Về đầu thì là cái câu hỏi đặt ra đó là tôi muốn các thành viên trong nhóm của tôi biết điều gì về Kinh Thánh trong buổi nhóm ngày hôm nay. For the heart, what do I hope group members will feel or experience tonight? Yeah. Về heart hay là lòng thì đó là tôi muốn các thành viên trong nhóm sẽ có cái cảm giác, cái cảm nhận như thế nào, hay là có cái kinh nghiệm gì trong buổi nhóm hôm nay. For the hands, we say, what are we going to do together with what we have learned? Còn về cái hands, từ tay đó, đó là tôi muốn là chúng ta sẽ cùng nhau làm cái gì, căn cứ trên những gì mà chúng ta đã học. For the homework, we ask, what is the assignment for activity or relationships between meetings? Yeah. Và về phần homework hay bài tập về nhà thì đó là đâu là chúng ta có cái hoạt động gì cần phải thực hiện, hoặc là để làm, hoặc là để xây dựng mối quan hệ giữa các buổi nhóm, trong khoảng thời gian giữa các buổi nhóm.
if we don't train our group leaders on how to put together a small group meeting, then frustration is the result. Nếu như chúng ta không huấn luyện các cái trưởng nhóm của chúng ta về cái việc cần phải sắp xếp và tổ chức các cái buổi nhóm của chúng ta như thế nào, thì kết quả sẽ dễ dẫn đến sự chán nản, bực bội. It's also worth mentioning that these words will work with actually crafting curriculum also. Và tôi cũng muốn nói thêm là những cái từ này đó cũng có, hay là những cái khía cạnh đó cũng có cái tác động rất là tốt khi mà chúng ta soạn ra cái chương trình đào tạo. In fact, there was the student who asked a question about, I have groups in college students, groups of adults. Do you have anything I could see? It got me thinking today. Vâng, tôi nhớ có cái sinh viên mà đặt câu hỏi về việc là có nhóm trong hội thánh của bạn có cả nhóm người lớn và nhóm sinh viên. Và cái câu hỏi đó cũng khiến tôi cũng có vài suy nghĩ. Really, what we're dealing with, no matter the location, is active learning. Thực ra thì cái mà chúng ta đang muốn có không quan trọng là nhóm ở tại đâu, cái quan trọng chúng ta muốn có đó là cái việc học tập tích cực. So what we have here is the process. Oh, let me do arrows, sorry. Is we have a process of active learning. Vâng, cái mà tôi vẽ trên màn hình đây đó là cái quá trình học tập tích cực. So up here we have reflection. Cái phần đầu reflection hay có nghĩa là chiêm nghiệm. And then we have content over here. Cái chữ content này hay có nghĩa là nội dung học. And then we have experience. Và cái experience hay có nghĩa là trải nghiệm, kinh nghiệm. So, and let's go for the content box when you're planning for content. Có được cái việc học tập là tích cực đó, thì chúng ta bắt đầu từ cái phần nội dung học. We are going to focus on the Bible, human experience, and application. Chúng ta tập trung vào kinh thánh, kinh nghiệm của con người và cái phần áp dụng. And the experience, we are focused on activities focused on doing and being. Còn cái phần kinh nghiệm, trải nghiệm đây thì chúng ta lại tập trung vào những cái hoạt động, cái mà cần làm, cũng như là cái việc being hay là trở nên một người như thế nào. And then lastly, with reflection, we are focused on guided discussion. Cái phần chiêm nghiệm thì chúng ta hướng dẫn về, chúng ta tập trung vào cái việc thảo luận mà có định hướng. Reflection is where the leader connects content and experience. Cái phần trong cái phần chiêm nghiệm với suy nghiệm đây thì là cái lúc mà cái người trưởng nhóm kết hợp cả phần nội dung lẫn kinh nghiệm. And it's in that moment, in that conversation, they make sure the goals are achieved. Và chính trong cái cuộc bàn luận đây thì người trưởng nhóm muốn đảm bảo rằng là đã đạt được mục đích. Let me give you an example of active learning. Tôi xin đưa ra một cái ví dụ về việc học tập tích cực. Suppose you want your small group to understand the wall of David in Jerusalem. Giả sử các bạn muốn cho các thành viên trong nhóm nhỏ của các bạn hiểu được vai trò của David tại Jerusalem. And so you read in the scriptures how thick the wall was, and you track down the measurements. You mark them down. Rồi bạn dựa trên kinh thánh, bạn đo một bước là cái tường thành chẳng hạn nó dày đến mức nào, vân vân. Then you read about all of the different armies that came up against the wall. Bạn đọc về tất cả những cái kẻ thù tranh chiến lúc bây giờ. Then you've had a conversation about what people have experienced in their own life about walls in general. Rồi bạn mô tả việc người ta có thể có những cái trải nghiệm như thế nào trong cái thời kỳ chiến tranh. You might have a discussion about
there's some walls. You might have a discussion about how people have ran their car through a wall, thrown something through a wall, and they're able to see that not all walls are the same. Rồi bạn có thể là nói đến những chẳng hạn như có thể có người thì tung xe vào tường rồi là ném gì đó vào tường. Nói chung bạn biết rằng là không phải tường nào cũng giống tường nào. So they've spent some time reading the scriptures and talking about their experience with walls nowadays and then in the scriptures. Dành thời gian đọc kinh thánh, chẳng hạn như về tường đó, rồi lại nói về cái kinh nghiệm mà ngày nay họ đang kinh nghiệm về những bức tường đó là sao. Tức là vừa có cái nội dung của kinh thánh, vừa cái mà họ trải nghiệm thực tế. So then you take your small group for a field trip out to a large parking lot or an open field. Rồi sau đó bạn dẫn nhóm của mình đến giống như là thực địa đi, đến một cái khu rộng, một cái khu đất rộng và ở đó có những bức tường. And you take a tape measure and you say, how wide was the wall? Và mang thước đo đến đó và đặt câu hỏi là cái tường này rộng đến mức nào? How deep was the wall? Tường sâu đến mức nào? Then you take rocks or cones or buckets and you outline the wall on the ground. Rồi sau đó bạn có thể có xô hay có cái gì đó, tóm lại là để thực sự là tra xét xem xét cái bức tường đó. And you have the group members walk all around the cones to get a sense of how big the wall must have been. Rồi bạn cho những cái thành viên trong nhóm đi trên đó để tưởng tượng, để hình dung ra được là đấy cái bức tường đó nó có thể lớn đến mức nào. Then you call everyone back together for a reflection conversation. Sau đó bạn tập trung tất cả mọi người lại để cùng nhau bàn bạc cho cái phần gọi là suy nghiệm. And you ask the small group members, remember when we studied about the wall and the different types of walls? What were you thinking? Chiêm nghiệm, và các bạn đặt câu hỏi là các anh chị em còn nhớ cái hồi lúc mà chúng ta tìm hiểu về các loại tường các thứ đó thì chúng ta đã nghĩ như thế nào? What were you feeling when you saw the size of the wall that the scriptures record? Thì các anh chị em nghĩ là có cái cảm giác như nào khi mà thực sự trải nghiệm cái mức độ lớn của cái bức tường mà Kinh Thánh có nói tới? So when David wrote in the Psalms that God is our refuge, David was thinking God protects us like these huge walls. Nên khi David viết rằng là Đức Chúa Trời là nơi trú ẩn của chúng ta, thì David đang mường tượng đến việc Đức Chúa Trời là đang bảo vệ chúng ta như là cái bức tường thành rất là lớn đó. So the small group leader is able to bring both of the content and experiences together so that the students can learn something new. Và làm như vậy thì người trưởng nhóm có khả năng kết hợp cả cái nội dung hay là cái kiến thức, cái thông tin với lại cái trải nghiệm để giúp cho các thành viên trong nhóm có thể học được điều gì đó. So that's just an example. I mean, that Nó chỉ là một ví dụ thôi ạ. Tôi chỉ là một ví dụ. And there are an unlimited number of examples. It's as many as your imagination. Có vô số các ví dụ khác có thể đưa ra tùy vào cái trí tưởng tượng của bạn. Now, connect what I'm telling you with the question from yesterday. Hãy kết nối cái điều mà tôi vừa nói các bạn với cái câu hỏi mà ngày hôm qua chúng ta có đặt ra. What should you focus on if the people in your group are in college versus they're grown-up adults? Bạn sẽ cần phải tập trung vào điều gì nếu như chúng ta có một nhóm đang là sinh viên đại học so với một nhóm khác là người mà đã trưởng thành, đã đi làm. So if we think about how adults learn best, I have some suggestions. Và nếu nghĩ về việc là người lớn học thế nào, cái cách học của người lớn thế nào là tốt nhất, thì tôi cũng có một vài cái đề xuất thế này. When you're dealing with young adults, there are three main things I would focus on. Khi mà các bạn làm việc với người thực ra là thanh niên muộn, cái tuổi của nó cũng chưa hẳn là trung niên, nhưng mà đó thì có một số điều mà thầy đưa ra như sau. Exploration, formation, application. Once again, explanation, right? Exploration, exploring.
exploration, formation, application. Thì có 3 phần thầy đưa ra này. Thứ nhất đó là khám phá, thứ hai đó là định hình, và thứ ba là áp dụng. And the reason is because young adults are asking deeper questions about their role in life and how they fit. Lý do đó là bởi vì những người ở độ tuổi thanh niên này, thanh niên tương đối trưởng thành rồi đó, thì đặt ra rất nhiều câu hỏi về cái vai trò của họ. What is their purpose in life and how can they apply that to their own daily living? Trong cuộc sống, cái mục đích của họ trong cuộc sống là gì, và có thể áp dụng cái điều đó như thế nào trong đời sống hàng ngày của họ. For older adults, mature or senior adults, 3 words. Còn đối với lại độ tuổi tạm gọi là trung, when you mean senior, what age is it? From You know, I would think 30 and under. Độ tuổi chẳng hạn từ 30 trở lên. You're going to get some students who are more mature than others. Trung tráng niên, tiếng Việt mình. Trung tráng niên. Nói chung là hơn 30 tuổi trở lên, trung niên thì hơi già. 40. Tráng. Thanh tráng ạ. Thanh tráng. Tráng. Có vẻ thanh tráng. Yeah. Rồi, okay. Okay? Yeah. 3 words: reflection, application, reproduction. Đối với thanh tráng thì có lẽ có 3 từ này, đó là chiêm nghiệm, reflection, Application, áp dụng, và reproduction. và tái tạo hay lặp lại, tái tạo hay là tái sinh hay là sản sinh. Yeah. Okay. And the reason for those words is because adults, they have life experience and they're reflecting on that life experience to learn something new and putting it into practice. Và cái lý do đó là bởi vì là người lớn thì thông thường đã có những cái kinh nghiệm nhất định ở trong cuộc sống, và họ cũng muốn dựa trên kinh nghiệm và muốn sự thực hành. And we of course reproduction because we want them to pass on what they have learned to those who are younger. Yeah. Còn cái phần mà chúng ta có cái từ là sản sinh ở đây, tái sinh sản ở đây là ám chỉ là bởi vì chúng ta muốn họ thực hành cái đó và tái lặp lại ở trên cái thế hệ trẻ hơn, hay là cho người khác. Are there any questions on this? Không biết có câu hỏi nào về phần thầy vừa trình bày không? Okay. I have a question. What you describe about the role of the leader? I mean, it's quite challenging, and not all of them can do like that. So, what in your church do you do so that all of the leaders can manage to even to lead the discussion, or even to lead their groups in the way that you mentioned? Because for example, the example you described is quite challenging. It's quite professional teacher. Well, to do that. So the way we think of it at our church is on the developmental spectrum. Okay, so we use 3 words for all of our leaders. And so when a leader joins up, we assign them one of these words based off their skills and experience. Tôi có đặt cho thầy câu hỏi là không biết là các cái trưởng nhóm, tại vì như một số những cái mà thầy mô tả về trưởng nhóm mà như thầy nói đấy, thì tôi thấy là trưởng nhóm như vậy cũng phải khá cao tay, khá chuyên nghiệp, không phải dễ để có những cái người như vậy ngay trong cái phần hướng dẫn dạy như thế thôi. Thì ở chỗ thầy thì làm thế nào để tất cả các trưởng nhóm thực hiện được điều đó? I just explain my question.
Và bây giờ thầy trả lời thế này, tức là đối với những trưởng nhóm ở trong hội thánh của thầy thì hội thánh đưa qua 3 giai đoạn, 3 cái từ này. Thứ nhất là bò, thứ hai là đi, và thứ ba là chạy. So you have crawl, and so if you're a crawl leader, then we are going to assume, like a baby, you need a lot of help. You're just crawling. Và nếu như đang là trưởng nhóm mà vẫn còn bò thì giống như là em bé đang cần rất nhiều sự trợ giúp. So the level of care we are going to provide for you is much greater than someone who's running. Thì cái mức độ chăm sóc mà chúng tôi sẽ dành cho những người này là mức độ chăm sóc nhiều hơn nhiều so với những người bây giờ đang chạy được rồi. So I'm also about to share with you the leader development plan, which basically says if you're a crawl leader, how do we grow you up into a run leader? Tôi cũng sẽ trình bày cho các bạn về cái kế hoạch huấn luyện trưởng nhóm. Về cơ bản cái đó nói về việc là làm sao để đưa một người trưởng nhóm từ dạng bò thôi thành trưởng nhóm dạng chạy. So the relationship between the coach and the leader is an important one. Cho nên cái mối quan hệ giữa cái người huấn luyện hay là cái người kèm cặp coach với lại cái người trưởng nhóm là rất quan trọng. So for every 5 leaders, we assign one coach. Ở chỗ chúng tôi thì cứ mỗi 5 trưởng nhóm thì chúng tôi có một người huấn luyện, một người kèm cặp coach. And a coach is like it sounds. It's someone who encourages and supports our leaders. Và một cái người huấn luyện, người coach có nghĩa là cái người mà người động viên, người khích lệ cho những trưởng nhóm. And they could be a resource for questions. So if they want to know how to get better, the coach can suggest things to them. Cũng như là có thể trả lời cho những câu hỏi của các trưởng nhóm. Nếu như trưởng nhóm muốn làm gì đó tốt hơn thì người huấn luyện này có khả năng cung cấp những cái tài liệu, cung cấp những cái thông tin cần thiết giúp đỡ cho các trưởng nhóm. In addition to this, the pastors have meetings at the church 4 times a year. Ngoài ra thì mục sư có cuộc họp, có 4 lần họp trong hội thánh. You mean with the leaders? Là cuộc họp với các trưởng nhóm đấy ạ. And at those meetings, they provide them training on how to be a leader. Và trong những cuộc họp đó thì họ cung cấp cái sự huấn luyện cho các cái trưởng nhóm. They also answer questions and pray with them and encourage them. Cũng như là trả lời những câu hỏi rồi cầu nguyện cùng và khích lệ họ. And I'm just going to be honest, Joseph. The example I gave you, people like us who have been educated and understand the science of learning, we can do those things. But people who... Tôi cũng muốn nói thật thế này, đó là chẳng hạn như cái ví dụ mà trong ví dụ từ tường thành mà tôi vừa đưa ra thì tất nhiên đó là những người mà giống như chúng ta, những người đã được đào tạo, thậm chí là cả về mặt nghệ thuật, giáo dục, các thứ vân vân, khoa học giáo dục đó, thì chúng ta tất nhiên có thể hướng dẫn cái cách học như thế. Which is why it's important for those who are educated to immediately go back to their leaders and teach them this stuff. Vì vậy cho nên một điều rất quan trọng nữa là những người mà đã được đào tạo thì cần phải lập tức quay trở về cùng với những trưởng nhóm và truyền đạt lại cho các cái trưởng nhóm những điều đó. Anytime I meet with leaders, I always want to leave them with something that will help them get better. Mỗi một lần mà tôi gặp các trưởng nhóm tế bào thì tôi đều muốn để lại cho các trưởng nhóm một cái điều gì đó là cái điều mà sẽ hữu ích cho họ trong vai trò trưởng nhóm nhỏ. So let's move on. I want to talk about the group leader and the description of a group leader profile. Nên bây giờ có lẽ chúng ta sẽ đi tiếp. Tôi sẽ chuyển sang, tôi muốn nói về người trưởng nhóm cũng như là cái hồ sơ hay là cái bản mô tả về người trưởng nhóm. Now there are broad categories that should be on a leader description. Vâng, và cái phạm vi ở đây nó phải tương đối rộng khi mà nói đến mô tả công việc của người trưởng nhóm. And I have one of the attachments I sent you is a copy of our church's leader descriptions. Vâng, và một trong những cái file mà tôi có gửi cho các bạn rồi đó
là có cái file mô tả về công việc về con người cũng như là công việc của người trưởng nhóm. So let's say that you're in a church and you have no job descriptions. You don't know how to put one together. Yeah. Giả sử giờ bạn ở trong một hội thánh mà bạn không có cái phần mô tả công việc, không biết là rõ là ai là làm cái gì ở chỗ nào. There are 4 categories that should go in your description. Thì trong cái phần mô tả đó nó cần phải có bốn cái khía cạnh như thế này. The first is qualifications. Cái thứ nhất đó là về mặt khả năng. Does your church, your pastor, believe it takes to be a leader? Thì mục sư của bạn hay là hội thánh của bạn tin rằng là để trở thành một người trưởng nhóm thì cần phải có những cái gì? The second is the job duties. Cái thứ hai, thứ nhất là khả năng nhé, thứ hai thì đó là hay là năng lực, và cái thứ hai đó là cái bổn phận hay là cái trách nhiệm công việc. For example, my church, we ask them to do 4 things. Ví dụ ở hội thánh chúng tôi thì chúng tôi đề nghị những người trưởng nhóm phải làm 4 điều. We ask them to pray for their group members. Thứ nhất đó là cầu nguyện cho các thành viên của nhóm. We ask them to reach out to others in their community to invite them to groups. Thứ hai đó là vươn ra với những người khác ở bên, vươn ra cộng đồng để mời người ta vào trong nhóm. We ask them to care for their group members like Jesus would. Thứ ba đó là chăm sóc cho các thành viên trong nhóm, học theo gương của Chúa Giêsu. And we ask them to empower someone else to lead. Và cái thứ tư nữa đó là chúng tôi cũng đề nghị họ là phải huấn luyện một người nào đó khác trong cái việc để người đó dần dần sẽ trở thành người hướng dẫn, trở thành người trưởng nhóm. The next section is expectations. Cái phần tiếp theo, cái khía cạnh thứ ba đó là cái kỳ vọng hay là cái sự chờ đợi. For example, you might want them to come to trainings. Hay là yêu cầu, dịch thoáng là yêu cầu. Chẳng hạn như là bạn chờ đợi là họ sẽ cần phải chịu đến huấn luyện, đến tham gia huấn luyện. You might want them to lead their group to participate in missional activities in the community. Hoặc giả sử như là cần phải dẫn nhóm tích cực tham gia vào những hoạt động sứ mệnh, ám chỉ hoạt động cho cộng đồng. You might want all of your leaders to serve on a leadership team at the church. Hoặc là bạn muốn tất cả những người trưởng nhóm cũng sẽ cùng phục vụ ở trong đội lãnh đạo của hội thánh. It's different for every church and every ministry model. Cái đấy thì tất nhiên cái yêu cầu đó thì tùy thuộc mỗi một hội thánh cũng như là mỗi một cái mô hình mục vụ khác nhau mà có thể có những cái yêu cầu khác nhau. The last section is time commitment. Cái phần cuối cùng đó là phần cái khía cạnh về thời gian, cam kết về thời gian. And you give them an idea of how much time per week this will take. Và bạn cho người trưởng nhóm biết rằng là cái công việc như vậy thì là trong tuần là mất bao nhiêu thời gian. Are there any questions? Có câu hỏi nào không ạ? Chọn thời gian. Very good. Okay. Giáo sư, nhờ một sư Hưng hỏi giùm thầy là trong cái phần 3 của cái yêu cầu công việc của người trưởng nhóm á, và yêu cầu họ những gì á, thì thầy có thể nói lại cái phần đó được không ạ? Can you clarify or repeat a little bit about the expectation? Just to repeat it because it's maybe too fast. Okay. So the expectations are things that you want the leaders to, things that you expect from leaders. Yeah. Cái phần yêu cầu này hay cái là cái mà điều mà các bạn chờ đợi là người trưởng nhóm thì phải làm. Maybe you want your group leaders to participate in service opportunities in the community. Chẳng hạn như là trưởng nhóm thì phải tham gia vào những cái cơ hội phục vụ trong cộng đồng, ví dụ như thế đi. Maybe you want your group leaders to come to trainings once a month or once a quarter. Hoặc là trưởng nhóm thì phải tham gia huấn luyện một tháng một lần hay là một quý một lần. There are some churches who have their small group leaders serve as deacons of the church. Once again.
There are some churches that have their small group leaders serve as deacons. They will go to visit them in the hospital and take meals. Có một số hội thánh thì lập những người trưởng nhóm giống như là chấp sự ở trong hội thánh, làm những cái công tác thực tế đấy, ví dụ như là đi bệnh viện, thăm nuôi. Maybe you want your small group leaders to be on a leadership team at the church. Hoặc có thể bạn muốn trưởng nhóm, bạn kỳ vọng, bạn chờ đợi là trưởng nhóm thì sẽ ở trong đội lãnh đạo của hội thánh. Cái đấy tùy thuộc từng hội thánh. Yeah. Does that help? Okay. Không biết là rõ ràng chưa cô Xuân Mai? Dạ, cảm ơn thầy. Thank you. Okay. We're going to move into this section on, I want to focus on the qualities of a leader. Sorry, hỏi là mấy quên. He asking some questions. So, yeah, what did he say? Sorry. I said we're going to move to a section on qualities of a leader, but first we'll take a 10-minute break. Và chúng ta sẽ chuyển sang về phần tính chất của một người trưởng nhóm, tính cách của một người, phẩm chất của một người trưởng nhóm. Nhưng mà trước đó chắc chúng ta nghỉ giải lao 10 phút ạ. 8 o'clock. Good enough. Thank you. The qualities of a leader. Bây giờ chúng ta sẽ xem một số cái phẩm hạnh của người lãnh đạo. And it's important to know that context for your church is everything. Chúng ta hãy nhớ rằng điều quan trọng là chúng ta cần biết là nó ảnh hưởng, tác động rất nhiều đến hội thánh của chúng ta. Some churches will want different qualities than other churches. Một số hội thánh thì họ có những đòi hỏi về phẩm hạnh của người lãnh đạo khác nhau. But there are some similarities in all churches that we can discuss. Tuy nhiên cũng có những vài điểm tương đồng giữa các hội thánh mà chúng ta có thể thảo luận hôm nay. And I believe those identities I believe those similarities are the identities of a disciple. Tôi tin rằng cái sự tương đồng này nó chính là cái đặc tính của người môn đồ. The first is leaders are learners. Trước hết, người lãnh đạo phải là người học hỏi. Leaders are students at the feet of Jesus. Người lãnh đạo là một học trò dưới bề chân của Chúa Giêsu. When we think of being a learner at the feet of Jesus as an identity of a disciple, khi chúng ta nghĩ về một người lãnh đạo đó, chính là những người mà có đặc tính của những người làm môn đồ. It makes sense intellectually. Thì nó có một ý nghĩa rất là quan trọng. The doctrines of sanctification and glorification teach us that we are to continually learn to become more like Jesus. Cái giáo lý về sự nên thánh hay sự thánh hóa dạy chúng ta rằng chúng ta phải liên tục học hỏi để trở nên càng ngày càng giống Chúa Giêsu hơn. Consider Paul's treatise on church growth in the book of Ephesians chapter 4. Ở trong Philip đoạn 4 mà Phaolô có nói đến cái việc liên tục học hỏi để được trưởng thành. Verses 11 through 16 focus on this theme of maturity. Ở trong câu số 11 đó thì có nói đến việc một chủ đề về sự trưởng thành. We read in this passage that Christ gifts the church with 4 kinds of leaders. Thì chúng ta học về ở trong phân đoạn này nói về rằng Đấng Christ cần những người lãnh đạo có đủ phẩm hạnh để trở nên những người lãnh đạo. And pastor teachers being one of those leaders. Thì một người mục sư hay là những người dạy dỗ đó thì chính là những người là một trong những người lãnh đạo đó. And they are given to the local church in order to, in verse 12, prepare God's people for works of service. Ở trong câu số 12 cũng nói đến sự dạy dỗ cho chúng ta về việc chuẩn bị những người đó để làm công tác của hội thánh. So we have to ask ourselves, why? Thế thì chúng ta cần phải hỏi chính mình rằng tại sao? Well, verse 12b tells us, so that the body of Christ may be built up.
Ở trong câu số 12 cho chúng ta biết rằng hầu cho thân thể của Đấng Christ được gây dựng. And commentators would say that the term built up refers to church maturity. Ở trong thuật ngữ của những người giải kinh, họ có thể gọi cái từ gây dựng đó là liên hệ đến sự trưởng thành. They look at verse 13b where it says, and become mature. Ở trong câu số 13 cũng nói đến để trở thành người trưởng thành. If we were to consider this line of thinking, we must ask ourselves, what is the nature of this maturity? Nếu chúng ta xem xét cái góc cạnh này đó, thì chúng ta có thể tự hỏi rằng bản chất của sự trưởng thành có nghĩa là gì? Verse 13a tells us unity in our faith. Ở trong câu số 13 cho chúng ta biết rằng là sự hiệp một trong đức tin. An intimate relationship with the Lord. Và có mối quan hệ mật thiết với Chúa. Let's keep thinking on this. Chúng ta cứ hãy nghĩ như vậy. How mature does the church have to be? Một hội thánh phải trở nên như thế nào? Basically, Paul teaches that our task is done when everyone is as mature as Jesus. Căn bản mà nói thì Phaolô dạy chúng ta rằng nhiệm vụ của chúng ta đó là phải làm cho hội thánh được trưởng thành. We see this in verse 13b where it says, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Chúng ta thấy ở trong câu số 13, you are talking about Philippians chapter Ephesians, sorry. Ở trong Ephesos, xin lỗi, hồi nãy vừa đang nói trong Ephesos, Ephesians chapter 4. Chapter 4. Chúng ta đang nói Ephesos đoạn 4 nha. Okay, go ahead. So we see this in verse 13b where it says, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Ở trong câu số 13 cái phần B, nó là để được đầy trọn ở trong Đấng Christ. What is the result of this growing maturity? Thì kết quả của sự trưởng thành này là gì? Look at verse 14. Chúng ta xem ở trong câu số 14. We will no longer be childish. Chúng ta sẽ không còn là trẻ con nữa. We will no longer be tricked by religious con artists. Chúng ta cũng không dễ bị mưu trước dỗ dành hoặc lầm lạc nữa. People who mouth spiritual words but lust after worldly power. Không bị mưu trước dỗ dành làm cho lầm lạc, mà dao động và dời đổi theo chiều gió của đạo lạc. Instead, we will know and understand the truth. Nhưng thay vào đó là chúng ta sẽ biết lẽ thật của Chúa. And we'll speak it in a loving way, and by so doing, we will grow up into Christ. Để nói ra những lời chân thật ở trong mọi việc. Further, Christ the head draws us together into oneness. Để thêm lên trong Đấng Christ làm đầu, tức là trong Đấng làm đầu, tức là Đấng Christ. A network of relationships. Verse 16, as each part does its work. Ở trong câu số 16 có nói đến sự ràng buộc. So if we wanted to take this a step further, như vậy nếu chúng ta muốn đi thêm bước xa hơn nữa, we can ask, how do I measure the process of maturity? Chúng ta có thể hỏi rằng làm thế nào để tôi có thể đo lường về tiến trình của sự trưởng thành? Well, in Galatians chapter 5, Paul gives us a measuring stick. Ở trong Galati đoạn 5, Phaolô cho chúng ta một vài bước. And it's verses 19 through 23. Câu số 19, Galati đoạn 5 từ câu số 19 cho đến câu số 23. This passage gives us two lists of traits. Ở đây đưa ra cho ta một loạt danh sách. One contains traits that should decrease in Christians over time. Thì nó là một loạt danh sách, một mặt kia là phẩm hạnh không tốt, một mặt kia là phẩm hạnh tốt. These are works of the flesh. Và một mặt không tốt đó chính là xác thịt.
I encourage you to close your eyes and think about these as I read them out. Tôi khuyến khích anh chị em hãy nhắm mắt lại khi tôi đang đọc phân đoạn Kinh Thánh này. Immorality, impurity, and debauchery. Gian dâm, ô uế, luân tuồng, Idolatry and witchcraft. thờ hình tượng, phù phép, Hatred, discord, jealousy. thù oán, tranh đấu, ganh ghét, Fits of rage, selfish ambition, dissensions. buồn giận, cãi lẽ, bất bình, bè đảng, Factions and envy, drunkenness, and orgies. ganh gỗ, say sưa, mê ăn uống. The second list in verses 22 and 23, Cái danh sách thứ hai ở trong con số 22 đến con số 23. these contain traits that should increase in Christians over time. Điều này nó có thể gia tăng ở trong đời sống của các đức nhân chúng ta. These are fruit of the Spirit. Và đây chúng ta gọi đây là bông trái của Thánh Linh. Love and joy and peace. Yêu thương, vui mừng, bình an, Patience, kindness, and goodness. nhịn nhục, nhân từ, hiền lành, Faithfulness, gentleness, self-control. trung tín, mềm mại, tiết độ. Think of it as a visual like this. Chúng ta hãy nhìn một cái theo cách này, theo hình ảnh mà tôi vẽ đây. So time goes on the bottom, and Ở dưới là thời gian. the fruits and of the wickedness spirit go on the side. Can So you repeat the that? fruit of the Spirit should increase over time. Oh, can you repeat the fruit side? My internet lost connection. Yes, the fruit of the Spirit should increase the longer we live. Ở bên kia là bông trái. Bông trái của Thánh Linh á, thì có thể gia tăng, tăng lên theo hướng như thế này. The deeds of the flesh should decrease the longer we live. Những cái điều xấu xa của xác thịt nó cần phải giảm xuống theo hướng chiều xuống. Our entire lives should consist and look like an upward spiral of growth. Đời sống của chúng ta nó cần phải liên tục bền vững trong sự tăng trưởng, nó giống như hình xoắn ốc như vậy. The process of growth is continuous. Cái tăng trưởng của cái tiến trình của sự tăng trưởng nó phải liên tục. We gain knowledge, Chúng ta có được kiến thức, and this knowledge allows us to clarify Bible concepts. cái kiến thức này nó giúp chúng ta hiểu rõ, làm rõ cái khái niệm thánh kinh. As we apply these clarified concepts to situations in our lives, Khi chúng ta áp dụng những cái ý niệm của Kinh Thánh vào đời sống của chúng ta, we grow in wisdom. chúng ta sẽ được lớn lên trong sự hiểu biết. So we have knowledge, we have concepts, and wisdom. So it kind of goes in a circle. The more knowledge we gain, Nó giống như hình vòng tròn như thế này. Chúng ta càng có kiến thức, the more we can clarify the Bible concepts. chúng ta càng hiểu rõ hơn các khái niệm thánh kinh. When we do that, we grow in wisdom. Khi chúng ta làm như vậy thì sự khôn ngoan của chúng ta sẽ được gia tăng. And as we walk with Jesus, we gain more knowledge. Và khi chúng ta đồng đi với Chúa Giêsu, chúng ta lại thêm kiến thức. So when we come to Christ, we start the process. Như vậy khi chúng ta bắt đầu tiếp nhận Chúa, chúng ta mới khởi đầu của tiến trình. And every time the circle repeats itself, it's like we're going up the spiral. Mỗi lần như vậy thì cái hình vòng tròn nó lặp đi lặp lại. We move up. We don't stand still. Nó liên tục như vậy. Romans chapter 12, verse 2. Roma đoạn 12 câu số 2. Paul writes to his church, Phaolô có viết cho hội thánh rằng: do not conform any longer to the pattern of this world. Đừng làm theo đề này, nhưng hãy biến hóa bởi sự đổi mới của tâm thần. But be transformed by the renewing of your mind. Nhưng hãy biến hóa bởi sự đổi mới của tâm thần.
So we devote our life to knowing what the Bible says. Như vậy chúng ta phải tận hiến cuộc đời của mình cho sự hiểu biết những khái niệm của Thánh Kinh. Understanding what it means. Hiểu rõ nghĩa của nó là gì. And living it out where we live, work and play. Và sống trong đời sống mỗi ngày của chúng ta. So the result of the upward spiral of growth. Như vậy kết quả của sự tăng trưởng xoắn ốc như thế này. Is to not know a lot about the Bible. Nó không phải là chỉ biết toàn bộ Kinh Thánh thôi đâu. But to live biblically. Nhưng sống một đời sống theo Kinh Thánh. Hay nói cách khác là sống tinh kính. We read Colossians chapter 1. Chúng ta xem ở trong Cô-lô-sê đoạn 1. In verses 10 and 11, Paul writes, 10 và câu số 11, Phaolô nói rằng: We pray this in order that you may live a life worthy of the Lord. Tôi cầu nguyện cho anh em những điều này để sống trong Đấng Christ. And may please him in every way. Okay, I'm looking for the verse. Colossians chapter 1, right? Yes, 10 and 11. 10 đến 11. Okay, go ahead. And may please him in every way. Càng thêm lên sự hiểu biết Đức Chúa Trời. Bearing fruit in every good work. Xin lỗi, đó là đặng đẹp lòng Ngài mọi đường, nảy ra đủ các việc lành. Growing in the knowledge of God. Càng thêm lên trong sự hiểu biết Đức Chúa Trời. Being strengthened with all power according to his glorious might. Nhờ quyền phép vinh hiển Ngài. That sounds like someone living biblically. Điều này có nghĩa là những người sống theo Kinh Thánh là như vậy. The second quality of a leader is a new family member. Cái phẩm chất thứ hai của một người lãnh đạo đó là ở trong một gia đình mới. A small group leader lives their life as part of a new family. Nhóm nhỏ sống một đời sống như thể là họ đang ở trong một gia đình mới. And that family is God's family. Mà gia đình đó chính là gia đình của Đức Chúa Trời. In 1 John chapter 3 verse 11. Dân nhất đoạn 3 câu số 11. We read, this is the message you heard from the beginning. Dẫn nhất đoạn 3 câu số 11. Lời rao truyền mà các con đã nghe từ lúc ban đầu. We should love one another. Ấy là chúng ta phải yêu thương lẫn nhau. Verse 16. Câu số 16. This is how we know what love is. Bởi đó chúng ta nhận biết lòng yêu thương. Jesus Christ laid down his life for us. Ấy là Chúa đã vì chúng ta bỏ sự sống. And we ought to lay down our lives for our brothers. Chúng ta cũng nên bỏ sự sống vì anh em mình vậy. Jesus viewed those in the kingdom as family. Chúa Giêsu nhìn vương quốc của Ngài như là một gia đình. In God's kingdom, in God's family, we are loved. Ở trong gia đình của Chúa, trong vương quốc của Chúa, chúng ta được yêu thương. And we have an opportunity to love others. Và chúng ta có cơ hội được yêu thương lẫn nhau. We know and are known. Chúng ta biết một điều rằng we serve and are served. Can you repeat that again? We serve others and we are served ourselves. Yes. Chúng ta phục vụ người khác và chúng ta cũng được phục vụ. We celebrate and are celebrated. Chúng ta ăn mừng và chúng ta cũng được người khác ăn mừng vì mình. Leaders model the living out of this new family. Cái hình mẫu của một người lãnh đạo cần phải sống gương mẫu trong một gia đình. And in America, this is a really difficult thing to do. Ở Mỹ, điều này là một điều vô cùng khó khăn. Because in America, the culture is very much
individualistic. Ở Mỹ đó thì cái văn hóa của họ thì mang tính chủ nghĩa cá nhân nhiều hơn. People value privacy among all things. Mọi người thích cái gì đó nó có tính riêng tư hơn. It's very common for neighbors to not speak to each other for months at a time. Cho nên là việc mà hàng xóm mà không nói chuyện với nhau là chuyện rất là bình thường. They would get the mail and then they would close the garage door, never to be seen. Nhiều khi người ta bỏ cái hòm thư đại loại vậy, nhiều khi cũng chưa có ai đọc nữa. So as church leaders, we must always encourage them to reach out to those around them. Thì những người lãnh đạo chúng ta cần phải khuyến khích họ phải vươn tới những người như vậy. Even those in our own small group, we may not see them for an entire week. Dù rằng ngay cả ở trong nhóm nhỏ của chúng ta có thể không có gặp nhau trong suốt cả tuần. Every country and culture looks at this differently. Mỗi đất nước thì có những nền văn hóa khác nhau. So I can't speak for how the culture in Vietnam views family. Tôi cũng không có nói ra được cái cách mà văn hóa ở tại Việt Nam trong cái thể thế của gia đình như thế nào. Let's look at Matthew chapter 12, verses 46 through 50. Chúng ta hãy xem Matthew đoạn 12. So if you want to go ahead and just read those verses to them. Okay, Matthew chapter 12, 46 through 50. 46, right? Correct. Từ câu 46 đến câu số 50. Khi Đức Chúa Giêsu còn phán cùng dân chúng, thì mẹ và anh em Ngài đến đứng ngoài muốn nói cùng Ngài. Có người thưa cùng Ngài rằng, đây này, mẹ và anh em Thầy ở ngoài muốn nói cùng Thầy. Ngài phán rằng, ai là mẹ ta, ai là anh em ta? Ngài giơ tay chỉ các môn đồ mình mà phán rằng, này là mẹ ta cùng anh em ta. Vì hễ ai làm theo ý muốn Cha ta ở trên trời, thì người đó là anh em, chị em ta, cũng là mẹ ta vậy. This is an outstanding passage that demonstrates that we are a family in the kingdom of God. Đây là phân đoạn Kinh Thánh rất là nổi bật, mô tả về chúng ta là gia đình trong vương quốc của Đức Chúa Trời. It is a passage that we as small group pastors use with our leaders to encourage them. Thì là một mục sư hay là bất kỳ những người lãnh đạo ở trong nhóm nhỏ cần phải được khuyến khích làm điều này. The third quality of leader is a missionary. Cái phẩm chất thứ ba của người lãnh đạo đó là nhà truyền giáo. And it's a missionary where they live, work and play. Họ là nhà truyền giáo cho những nơi mà họ đang sống hay đang làm việc. In Matthew 28, Jesus commands us to go and make disciples. Matthew đoạn 28, Chúa Giêsu ra lệnh rằng chúng ta hãy đi vào môn đồ. Notice he doesn't say go enjoy the comforts of community until I come back. Chúa Giêsu không có nói rằng hãy đi đến cái nơi nào với cộng đồng nó thoải mái rồi chờ đó rồi ta sẽ quay trở lại. If you remember the first day of class, we studied John chapter 17. Nếu anh em còn nhớ chúng ta học cái ngày đầu tiên ấy, chúng ta nói về Giăng đoạn 17 gì đó. And the implications of that passage Cái áp dụng cho cái phân đoạn này là is the group functions like an organism. Cái chức năng của nhóm nó giống như một cơ cấu tổ chức that moves, breathes and reacts. Nó vận chuyển ha, nó vận động, nó hơi thở và nó có cái sự phản ứng. Embraces, infiltrates and nourishes. Nó được nuôi dưỡng, nó cần được ôm ấp, che chở, vân vân. And it teaches the watching world about Jesus. Dạy dỗ họ về cái cách mà về vai trò của Chúa Giêsu Christ. Our greatest testimony of Jesus to the watching world is the way we live our life. Cách mà chúng ta để sống một đời sống tốt nhất cho những người khác, những người thế gian họ đang quan sát mình, đó chính là sống Đấng Christ đang sống trong chúng ta.
Notice when John says the world will know what love is by how we love one another. Chúng ta để ý Giăng nói rằng người ta biết mình là nhờ mình yêu thương lẫn nhau. Many church leaders will emphasize that word love one another. Nhiều hội thánh nhấn mạnh đến hãy yêu thương lẫn nhau. But I wonder how it would change the conversation if we highlighted the word how we love one another. Tôi muốn có cái sự thay đổi một chút xíu khi chúng ta tô đậm cái từ tình yêu thương đó, thì chúng ta đặt ra câu hỏi là thế thì chúng ta yêu nhau bằng cách nào? It is through community that the watching world will know who Jesus is. Đó là yêu trong cộng đồng, là những người mà để cho họ có thể nhìn thấy và biết Chúa Giêsu. So as a leader, they reach out to those with the gospel. Như vậy một lãnh đạo đó thì người đó cần phải vươn ra đến cộng đồng bằng phúc âm. Individually, as a group, and as part of the church. Một cách cá nhân, như là một phần của nhóm trong hội thánh. And they do this through how they love one another. Thì chúng ta làm cách đó để thể hiện cái việc chúng ta yêu thương lẫn nhau. Now I want to give you it's a tip on how leaders can do this well. Tôi muốn cho chúng ta như một cái sự hướng dẫn để làm thế nào chúng ta ứng dụng nó tốt hơn. I want you to write down this sentence. Tôi muốn chúng ta viết câu này ra. Direction, not intention. Định hướng hay là sự hướng dẫn nó không phải là chủ đích. Determines your destination. Nó xác định cái đích đến của chúng ta. What this means is we can make plans and desire to do something all day long. Điều này có nghĩa là chúng ta có thể làm cái kế hoạch hay là một thiết kế cái gì đó. But if we never take steps to accomplishing it, it will never happen. Nhưng nếu chúng ta chỉ có làm kế hoạch thôi mà không thực hiện nó thì nó sẽ không bao giờ đạt được. So let me give you an example that I use with my leaders. Tôi cho anh em một cái ví dụ thế này. So I am living in Texas. Tôi thì đang sống ở tại Texas. And the Gulf of Mexico is to the south of Texas. Cái ranh giới với Mexico là nằm ở phía nam Texas. So let's pretend I want to take all of my small group to the beach. Ví dụ thế này, giả định như tôi muốn dẫn nhóm nhỏ của tôi đến cái bãi biển. We made plans and decided who was going to bring food and who was going to bring chairs. Chúng tôi phải làm kế hoạch và quyết định ai sẽ là người mang thức ăn hay là bàn ghế vân vân. Who is going to drive the cars, get the snacks and bring the soccer ball? Ai sẽ là người lái xe, ai sẽ là người đem cái đồ ăn nhẹ, vân vân. So then all of the ladies went to the store and got new swimsuits. Và sau đó có những người nữ đến cửa hàng mua đồ bơi. And all of the men got together and changed the oil in the car. Và sau đó những người nam thì đi đổ dầu cho xe hơi. The whole group intends to drive to the beach. Tất cả nhóm đều có ý định lái xe đi bãi biển. So I'm going to drive and I get in the car and I get onto the highway. Tôi là người sẽ lái xe và bước lên xe và lái xe đến cao tốc. But instead of going south, I turn north. Nhưng thay vì đi vào hướng nam thì tôi lại đi hướng bắc. I ask you, am I ever going to get to the beach going north? Tôi hỏi anh em rằng liệu tôi có đến được bãi biển ở phía nam đó không? The answer is no. Chắc chắn là không.
I can intend all I want to, but if I'm not driving south, I'm never going to get to the beach. Tôi có thể có ý định muốn làm, nhưng nếu tôi không đi vào hướng nam thì tôi sẽ không bao giờ đến bãi biển đó được. Small group leaders can make plans to go reach the community. Nhóm nhỏ có thể lập kế hoạch để vươn ra tới cộng đồng. They can take courses with a group's pastor on how to reach the community. Họ cũng có thể học những cái bài học với mục sư của mình về cách để truyền giáo cho cộng đồng. But if they never walk out of their house to reach the community, it'll never happen. Nhưng nếu họ không ra khỏi nhà để vươn ra cộng đồng thì việc đó sẽ không bao giờ đạt được. Leaders are missionaries. Người lãnh đạo phải là nhà truyền giáo. What questions do you have on this section? Anh em có câu hỏi gì trong những phần này không? Sư Hương tới chưa nhỉ? Pháp nhỉ? Dạ chắc chưa thấy đâu. Ai có thắc mắc gì không? Lớp mình có ai thắc mắc gì không? Seem like no question. Excuse me. No questions, huh? One question. Yes. Yes. I'm very interested in the chart, XY chart, depicting fruit and time. Can you turn it back again? Yes. Xin lỗi, em mới hỏi câu hỏi đó, dịch lại tiếng Việt cho mọi người nghe luôn nhé. Dạ, thưa thầy, em tên là Lâm ở Hội Thánh Hà Nội. Em rất quan tâm đến cái sơ đồ đường XY mà thầy giáo đã cho chúng ta xem ạ. So the Christ follower produces fruit that is good or fruit that is bad. Yes. Over the period of time. Yeah. So over the period of time, I see that the fruit Yes. of life should go up. So and the flesh things should going down. Correct. So someone comes to Christ right here. Yeah. And their time as a Christian, the longer they walk with Jesus, they should grow in the fruit of the Spirit. Yep. And when they come to Christ, the wicked deeds are way up here. Yep. And they should go down the longer they walk with Jesus. So these are two names of the two trending lines. One is going up, one is going down. But what about the vertical line? The vertical line is fruit. I think that there should be another name for that. Is it correct? One is the time. What would you like to call it? I think that could be the levels. Levels? Because the name of the line going up is fruit. And the vertical line should not be. That could be confusing. Yeah, so it confused me. I just want to confirm what I'm understanding. Yeah, thank you very much. Yes, great catch. Levels. Yeah. I like it, but the concept makes sense to me. Yeah, it's very interesting. I'm very interested in that. Thank you very much. You're welcome. Yeah. Thưa các thầy, let me brief a little bit to the group because they would like to know what we are talking about. Okay. Thưa các thầy, vì là có hai dòng xu hướng, một dòng đi lên, một dòng đi xuống, dòng về kết quả của trái thánh linh cũng như là thì chúng ta sẽ được là theo con đường đi lên, và những cái điều ác, điều xấu thì cần phải đi xuống. Tuy nhiên thì theo dòng thời gian thì chúng ta nhìn thấy là đường nằm ngang, đường XY đấy là đường dòng thời gian. Nhưng mà vừa rồi thầy cũng có viết cũng chưa được đúng lắm, tức là dòng đi lên đấy, cái trục Y đấy, trục X, đường thẳng đứng đấy thì phải cần là cái mức độ chứ không phải là trái thánh linh. Tại vì thầy vừa rồi thầy có nhầm, mà chính vì thế là tôi hơi lộn xộn tí nên hỏi thầy lại để thầy cũng thông cảm, và thầy cũng cho phép là cái sự thay đổi cái tên của cái dòng đi lên ấy, dòng level ấy, là chuẩn hơn chứ không thể nào là fruit được ạ. Dạ, cảm ơn các thầy. Thank you very much.
Welcome. Okay, we're going to talk about apprentices now, and I need to take a break for 30 seconds while I go get a cup. So give me 30 seconds. Giải lao nhé, giải lao tí nhé. Cảm ơn thầy Long có những thắc mắc rất tốt. Okay, I'm back. Okay, we ready? Rồi chúng ta trở lại nha. Ông chỉ đang việc xíu thôi. Yes. Okay, I found the best way to describe apprenticing is with these two cups. So I needed to go get them from the kitchen. Okay, apprenticing, sometimes people may call it an assistant leader. I'm sorry, I just lost the connection. You are talking about principal? No, an apprentice, someone who is training, someone who is training to become a leader. Apprentice? Want me to spell it? Yes, please. Yeah, let me write it down so you can see. I know some of these words. I don't speak two languages, so I admire you. Apprentice. Okay, apprentice. Yeah, I got it. Got it. Cái điểm mà chúng ta đang nói đến là cái apprentice, nó hay còn gọi là người học nghề đó, người học việc. Some churches call them future leaders. Một số người gọi cái từ ngữ này là lãnh đạo tương lai. The best way to describe this is found in 2 Timothy chapter 2 verse 2. Một cái cách tốt nhất để chúng ta có thể mô tả cái phần này là dựa trên Ma-thi đoạn 2 câu 2, Timothy đoạn 2 câu 2. Timothy gì đó. You can go ahead and read verse 2 to them. Okay. Tôi xin phép đọc Timothy gì đoạn 2 câu 2 nhé. Những điều con đã nghe nơi ta ở trước mặt nhiều người chứng, hãy giao phó cho mấy người trung thành, cũng có tài dạy dỗ kẻ khác. So we see from this text that we are to pass on what we have learned to others. Chúng ta đã thấy ở trong phân đoạn này dạy chúng ta rằng chúng ta cần phải chuyển giao những gì chúng ta đã học cho người khác. There is a pastor in America named Andy Stanley. Có một mục sư ở Mỹ có tên là Andy Stanley. And he used this illustration at a conference I was at. Ông có dùng cái minh họa như thế này tại một cái hội nghị mà tôi có tham gia. Because he came up with this illustration because many leaders were scared of apprenticing another. Ông đưa ra một minh họa này bởi vì ông thấy rằng nhiều người lãnh đạo thì hơi sợ chuyển giao cho những người mới. They said things like, I'm not a teacher, I'm not good enough, I can't do this. Một số người nói rằng tôi không phải là một giáo viên, tôi chưa đủ tốt để làm việc này đâu. So he said to them, all I'm asking you to do is view yourself as this cup. Thế thì ông nói thế này, tất cả mọi thứ mà tôi yêu cầu anh em hãy nhìn mình như một cái ly này. God has given you resources, knowledge, relationships that have filled up your cup. Chúa đã cho anh em một số cái nguồn tài nguyên như là kiến thức, mối quan hệ vân vân được đổ đầy trong cái ly này. Everything in this cup represents your leadership. Tất cả mọi thứ ở trong ly này nó tượng trưng cho khả năng lãnh đạo của các bạn. And all I'm asking you to do is take what's in your cup and pour it into someone else's cup. Thì tất cả mọi điều mà tôi muốn yêu cầu anh em đó là hãy nâng cái ly của mình lên và đổ vào cái ly khác.
Notice the cup is not full. Dĩ nhiên ly này thì chưa có đủ, chưa có đầy. Because they will continue to fill their cup up until they go home to be with Jesus. Bởi vì họ sẽ liên tục được đổ đầy cho đến khi họ trở về nhà với Chúa Giêsu Christ. So that's apprenticing. That's all that is. Đó là gọi là người học việc là vậy. It's taking what's in my cup and pouring it into your cup. Thì chúng ta lấy những gì mình có trong ly của mình và đổ vào cái ly của người ta. And I have found over the years that the best way to teach this section is through questions. Tôi khám phá rằng sau nhiều năm rằng một trong những cách để chúng ta dạy cái phần này chính là đặt ra những câu hỏi. There are about 5 or 6 questions that I get asked all the time about apprenticing. Có khoảng 5-6 câu hỏi thường tôi được người ta hỏi khi đề cập đến cái vấn đề người học việc. So I'm going to talk through those 5 questions and then I will take your questions. Tôi sẽ nói về 5 câu hỏi này và sau đó tôi sẽ nhờ để cho anh em đặt câu hỏi. The first question is, why do I need an apprentice leader? Câu hỏi đầu tiên đó là tại sao tôi cần phải đào tạo những người lãnh đạo tiềm năng? Well, remember yesterday we looked at Exodus 18 with Jethro and Moses. Hôm qua chúng ta nói đến ở trong sách Xuất Ai Cập câu chuyện giữa Môi-se và Giê-rô. And if we were to make sure that the needs of the church are taken care of, it's going to take more than who we already have. Thì nếu chúng ta nhận biết được hội thánh của Chúa thực sự cần có nhu cầu quan tâm nhiều thì nó đòi hỏi nhiều hơn cả những gì chúng ta chỉ có một mình mà thôi. And in order to reach the mission and vision of our ministry, we need more leaders. Thì để đạt được cái khải tượng, mục tiêu hay là sứ mạng của chúng ta thì chúng ta cần những người lãnh đạo nhiều hơn. And we will need more leaders until all the world is made of disciples. Chúng ta cần nhiều lãnh đạo cho đến khi tất cả mọi người trên thế giới này được muôn đũa. The process of developing apprentices never ends. Cái tiến trình của việc đào tạo người lãnh đạo mới không bao giờ chấm dứt. There is never a season in the church where we are to take a break from developing apprentices. Sẽ không có mùa nào của hội thánh mà chúng ta cần phải nghỉ giải lao, ngưng đi việc đào tạo muôn đũa. The second question I normally get. Câu hỏi thứ hai mà tôi hay nhận đó là what is the difference between an apprentice and an assistant leader? Sự khác biệt gì giữa việc đào tạo người lãnh đạo tiềm năng và một hệ thống lãnh đạo? An assistant leader is someone that simply helps the leader. Người lãnh đạo, người hỗ trợ lãnh đạo, người lãnh đạo giúp việc hay gọi là người lãnh đạo cái gì nhỉ? Giúp đỡ đó. Thì đơn giản đó là người giúp đỡ cho người lãnh đạo. An apprentice leader is someone who is being equipped to become a leader. Còn người lãnh đạo tiềm năng là những người mà cần được đào tạo để sau này trở thành lãnh đạo. The difference is purpose and intention. Thì sự khác biệt ở đây là nằm ở chỗ cái chủ đích của chúng ta. An assistant is passive and is there if you need them. Người mà hỗ trợ hay là người giúp phụ tá, mình lãnh đạo phụ tá đó, thì là những mục sư mà khi chúng ta cần thì họ sẽ hỗ trợ chúng ta. An apprentice is active and is looking for opportunities to get better. Còn những người lãnh đạo tiềm năng đó thì lại là những người năng động để cho họ làm những công việc, bất kỳ những công việc nào mà thấy nó cần phải làm. Alo anh ơi, như anh về. Ai có hỗ trợ gì nói dùng cái nó hơi bị mất đó.
Ông Xuân tới rồi, ok. Dạ. There he is. I'm Satan. Welcome back. Vâng, thank you. Chỉ có hiểu lý một chút xíu thôi thì chắc là cái hai cái vai trò căn đấy thì thầy đang nói đến người lãnh đạo, một bên là phụ tá, một sư y hành nhỉ, dùng cái từ phụ tá chắc cũng được. Thế còn cái bên kia pretest là người lãnh đạo mà tập sự đó, tức là mình có ý là sẽ phát triển để người đó thành cái người lãnh đạo trong tương lai, sẽ thay cái vị trí của mình. Tức là một bên là người phụ giúp mình mang tính chất thụ động hơn, còn với người lãnh đạo tập sự, các đấy một sư anh dùng từ tiềm năng cũng được, không sao, nhưng mà chắc là dùng tập sự trong chỗ này cho nó có cái hàm ý là sau đó sẽ chuyển giao cái việc cho cái, tức là cái người đó sẽ còn nhân lên để làm lãnh đạo nữa, là trở thành trưởng nhóm nữa đấy. Cái từ lãnh đạo đây chắc là ám chỉ là người trưởng nhóm ấy, trưởng nhóm nhỏ. Dạ. Tốt, cảm ơn. Vâng, cảm ơn một sư anh rất nhiều. Em nghĩ thế thì em nghĩ là thầy có thể nói lại từ đầu đi, bây giờ em sợ lẫn lộn khái niệm ấy. Không vấn đề thôi mà, mình cứ tức là chỉ có cái đấy thì có một bên là một cái người là lãnh đạo phụ tá, tức là người trưởng nhóm phụ tá là giúp đỡ cho mình, đúng không? Thế còn cái kia là cái người mà nếu mà mình đặt họ ở cái vai trò tập sự là ám chỉ là mình sẽ huấn luyện để rồi họ sẽ là cái người đảm nhận vai trò trưởng nhóm, thì nó mang tính chất tích cực hơn, chủ động. Còn một cái người mà mang tính chất chủ động hơn, còn cái người mà chỉ là phụ giúp thì mang tính chất là thụ động hơn, thì khi mình phân việc như nào thì người ta làm thế. Và em có ghi lại. Ok, và Pháp có ghi lại rồi đúng không? Ok. Yeah. Okay, you can continue. Thank you. Okay. So the third question I routinely get asked. Và cái câu hỏi thứ ba mà tôi cũng đặt ra is how do I find potential apprentices? Thế làm thế nào để tôi tìm được một cái người lãnh đạo tiềm năng, hay là cái người mà sau này sẽ là người tập sự đó? Josh, you don't understand my group. Nobody can do this. Josh, ông không hiểu nhóm của tôi rồi. Trong nhóm của tôi chả ai làm được cái đó. So my response is I have a couple of, I have a few responses. Và tôi cũng có một vài cái đáp lại như thế này. The first response is I tell them to use the pizza principle, like the pizza, like the food. Yeah. Và cái đầu tiên mà tôi khuyên họ đó là hãy sử dụng cái nguyên tắc pizza. So the pizza principle goes like this. Cái nguyên tắc pizza thì nó là được phát biểu như sau. Imagine you're in a room with about 15 to 20 other guys of the same age. Hãy hình dung là bạn đang ở trong một phòng với lại 15 hoặc 20 thanh niên khác cùng độ tuổi. And they've been in there for a long time and they're working on a big project. Và đã ở cùng với nhau trong khoảng thời gian dài và cùng thực hiện một cái dự án. And then someone comes in from the outside and says, it's time to order lunch. Bây giờ tự nhiên có một người ngoài vào và nói rằng đến lúc đặt đồ ăn trưa rồi. I'm going to come back in 10 minutes to get your pizza order. So be ready. Yeah, tôi sẽ quay lại sau khoảng 10 phút nữa để nhận cái đơn đặt pizza của các bạn. Mọi người nghe được rõ không ạ? Để đặt cái pizza cho các bạn, cho nên hãy sẵn sàng nhé, chuẩn bị để đặt hàng nhé. We're good? Yeah, okay. So what happens during that 10 minutes is you have lots of discussion. Và trong khoảng 10 phút đó thì tất nhiên là các bạn sẽ bàn bạc rất nhiều. Some people are saying, well, I want this type of meat. Well, I want this type of cheese. Người thì nói là tôi thích cái loại thịt này, người thì nói tôi thích cái loại phô mai kia. I want this type of vegetables. I want. There's a lot of discussion around the ingredients. Yeah, tôi thích loại rau này ở trong pizza. Nói chung là sẽ có rất là nhiều những ý kiến khác nhau về việc là muốn đặt loại pizza nào. But then there's one person or a couple of people that say, okay, hold on. Nhưng mà sau đó chắc chắn là sẽ có một người hoặc là đôi ba người sẽ nói rằng nào, tổng kết lại nào. It sounds like you guys want this, you guys want that. What if we compromise and we order this? Có vẻ như đấy, những anh chị này thì thích loại này, anh chị kia thì thích loại kia. Thôi thì chúng ta nhường nhịn nhau một chút và chúng ta sẽ cùng nhau đặt loại này nha. And everyone in the room goes, okay. Thì thôi cũng được. That is called perceived leadership.
Cái đó được gọi là proceed, right? Perceive. So recognize Cái đó được people. gọi là sự lãnh đạo mà được chấp nhận. No one made them the leader. They just assumed the position. Thực ra thì cũng chẳng ai lập cái ông vừa rồi tổng kết ấy, là lãnh đạo cả, nhưng mà đơn giản là người đó đi ra và nhận cái vị trí đó, cái công việc đó. So as a small group leader, I would say, who in your group would be that person? Thì là người trưởng nhóm nhỏ, nhóm tế bào, thì tôi sẽ hỏi cái người trưởng nhóm đó là anh chị quan sát xem trong nhóm của anh chị ai là người mà sẽ đảm nhận cái công việc đó, sẽ có cái tính đó. There's your apprentice. Thì đó chính là cái người tiềm năng hay người tập sự của bạn. Another response is to look for people who criticize you. Đó, để nhận ra được cái người đó ha. Đó là cái câu trả lời thứ nhất của tôi. Câu trả lời thứ hai, cái đáp ứng thứ hai của tôi đối với những người đang than rằng là không tìm được trưởng nhóm đó là hãy tìm cái người mà đang phê bình bạn, đang có ý kiến với bạn. Many times group leaders will come to me and say, this person's being disrespectful. They're not listening to me. They keep making negative comments. Yeah. Có rất nhiều lần có những trưởng nhóm nhỏ đến với tôi và nói rằng đấy, cái người này, cái anh thành viên ở trong nhóm của tôi là không có tinh thần xây dựng, có đưa ra rất nhiều những cái ý kiến, rất nhiều lần chỉ trích phê bình tôi. Not every time, but many times, those people really would like to lead the group themselves. Yeah. Thực ra thì không phải lần nào cũng vậy, nhưng mà trong đa số các trường hợp thì chính những người như vậy, những người đấy lại là những người mà đang muốn dẫn nhóm. So if that's the case, train them. Và nếu như đó là cái trường hợp như thế thì hãy huấn luyện cái người đó. Another response is look for people in your group who ask really good questions. I'm sorry, the last sentence. Look for people in your group who ask really good questions. Hãy tìm trong nhóm những cái người mà thực sự là đặt những câu hỏi tốt. Đặt câu hỏi hay. People who ask really good questions can be really good leaders. Những người mà đặt ra những câu hỏi hay đó là những người mà thực sự có thể trở thành những người trưởng nhóm tốt. Okay, the next question I normally get. Và cái câu hỏi tiếp theo mà tôi hay nhận được. What do I say to potential apprentices when they tell me they don't have time? Tôi sẽ phải nói gì với cái người lãnh đạo tiềm năng hay là người lãnh đạo tập sự đó, học việc đó, nếu như họ nói rằng là đơn giản họ không có thời gian để làm trưởng nhóm? My encouragement is to take them to the scriptures. Thì tôi thường khích lệ họ bằng cách là dẫn họ đến với Kinh Thánh. And I let them know what our job here as the church is on earth. Và giải thích cho họ biết là cái công việc của chúng ta như là hội thánh ở trên đất này thì là cái công việc của chúng ta là gì. Many times, at least in America, it has to do with their schedule. They're too busy. Their kids are involved in too many things. Rất nhiều khi nó liên quan đến việc tái sắp xếp lại cái thời khóa biểu của họ. Có thể họ đang quá bận rộn, So what I normally encourage leaders to do is to pray against idol worship, which is what it is. Bởi vậy cho nên cái điều mà tôi hay khích lệ các trưởng nhóm làm đó là cầu nguyện để chống lại cái sự thờ thần tượng, bởi vì thực chất như thế cũng là một dạng thờ thần tượng. They have elevated their schedule and their priorities for their own personal time over kingdom work. Đôi khi có một số trường hợp là người ta đang đặt cái thời khóa biểu riêng và cái trình tự sắp xếp ưu tiên riêng của mình quan trọng, nâng nó cao hơn là cái việc ưu tiên cho công việc của nước Đức Chúa Trời. And I will let them know, if you take them to the scriptures, you need to then give them time to think about it. Vâng, và tôi cũng nói với các trưởng nhóm rằng là đấy, nếu như các trưởng nhóm đã hướng dẫn những người đó, trình bày về Kinh Thánh cho những người đó, tôi thì cũng cần phải dành thời gian để cho người ta có thời gian họ suy nghĩ. Another objection I hear is I don't have the gift of leadership. Một cái phản đối nữa mà tôi hay nghe đó là người ta nói rằng là tôi không có ơn lãnh đạo. And I respond and encourage them with 3 letters.
Và tôi đáp lại bằng cách khích lệ họ qua 3 cái chữ sau. F-A-T. F-A-T, fat. F-A-T ở trong tiếng Anh cũng tạo thành là béo. F-A-T. And that stands for faithful, available, teachable. Yeah, nhưng mà F thì có nghĩa là faithful hay là trung tín, trung thành, trung tín. A đây có nghĩa là available, có nghĩa là sẵn sàng, và T có nghĩa là teachable, có nghĩa là chịu dạy dỗ, chịu học. And what we see when we look in the scriptures Và cái điều mà chúng ta thấy khi mà chúng ta nhìn vào Kinh Thánh đó is that God does not call those who are equipped. đó là Đức Chúa Trời không kêu gọi những người mà đã được trang bị đầy đủ rồi, He equips those he calls. mà Ngài sẽ trang bị cho những người mà Ngài gọi. Look at the life of Moses. Người đã trang bị mà là Ngài trang bị những người Ngài đã gọi. Look at the life of Moses. Look at the life of Paul and the disciples. Vào cuộc đời của Môi-se, cuộc đời của Phaolô hay là của các sứ đồ thì chúng ta thấy cái trình tự nó là như thế. So at our church, we encourage people, if you are faithful, available, teachable, then you can become an apprentice. Yeah. Cho nên trong hội thánh chúng tôi khích lệ rằng nếu như các bạn có cái phẩm chất đó là cái người trung tín, sẵn sàng và chịu học thì bạn có thể trở thành một người trưởng nhóm tập sự, trưởng nhóm tiềm năng, trưởng nhóm học việc. 3 more questions and we'll take a break. Có 3 câu hỏi nữa rồi chúng ta sẽ nghỉ giải lao nhé. Another question I get is, what if I have trouble finding an apprentice? Một câu hỏi nữa mà tôi hay nhận được đó là nếu như tôi khó tìm thấy được một cái người lãnh đạo, người trưởng nhóm tập sự thì sao? My first encouragement is to pray that the Lord would reveal someone. Vâng, và tất nhiên tôi luôn luôn đáp lại là trước hết là cầu nguyện để xin Chúa bày tỏ cho biết là người nào đó. Sometimes the Lord will prompt you to use a strategy called import-export. Đôi khi Chúa có thể thúc giục các bạn sử dụng cái chiến lược mà chúng tôi gọi là xuất nhập khẩu. You bring someone in to be an apprentice. Once they're trained, you send them out. Bạn đưa người vào, huấn luyện họ làm người tập sự đó, rồi sau khi họ sẵn sàng rồi, bạn lại sai họ đi. Almost every time this happens, prayer works. Prayer fixes the situation. Hầu như lần nào cũng vậy, khi mà cái tình huống khó phát hiện, khó tìm thấy những người trưởng nhóm thì cái lời cầu nguyện luôn luôn có kết quả. I encourage my leaders by saying, God does not need us to raise up leaders. He will raise up leaders for his church. Tôi hay khích lệ những trưởng nhóm tế bào của chúng tôi, trưởng nhóm nhỏ chúng tôi, đó là không phải là Đức Chúa Trời cần chúng ta để dấy lên những người trưởng nhóm, mà chính Ngài sẽ dấy lên những người trưởng nhóm cho hội thánh của Ngài. What God asks of us is to participate and obey him in the process. Điều mà Đức Chúa Trời yêu cầu chúng ta đó là chúng ta tham gia vào trong cái quá trình đó thôi, chứ còn chính Ngài sẽ làm điều đó. Another question I get is, what information does a potential apprentice need? Một câu hỏi nữa tôi hay gặp phải đó là những cái người trưởng nhóm tiềm năng, trưởng nhóm tập sự đó, họ cần những thông tin gì? And what I give them is I send it to you in the attachment called Future Leader Kit. Cái mà tôi trả lời họ tôi cũng đã gửi cho các bạn rồi đó. Tôi gửi cho các bạn là cái bộ đồ nghề của người lãnh đạo tương lai, của người trưởng nhóm tương lai, tôi có gửi cho các bạn rồi đó. It's a set of 2 documents. Thực chất thì nó đó là 2 loại tài liệu. One is the actual kit itself. Cái thứ nhất đó chính là cái bộ đồ nghề đó, hay là bộ danh mục các cái file đó. When you read through the kit, there are numerous places where it refers to a PDF document. Thì khi mà các bạn đọc bản thân cái tài liệu đó, các bạn sẽ thấy có rất nhiều chỗ nói rằng hãy xem trong cái tài liệu ở dạng PDF. The second file is that PDF document. Cái file thứ hai thì chính là cái file PDF đó.
And so that's my response to them. I give them that, and that usually makes them happy. Yeah, thì đó tôi đáp lại bằng cách như vậy, tôi cho họ cái tài liệu đó và thông thường thì cái đó cũng khiến cho họ vui lòng, hài lòng. Và thầy cũng đã gửi cái tập tài liệu đó cho chúng ta rồi đấy ạ. The last question I get is, what are some tips to develop an apprentice leader? Một cái câu hỏi cuối cùng mà tôi hay gặp phải đó là một vài cái lời khuyên trong cái việc huấn luyện những người trưởng nhóm tiềm năng, trưởng nhóm tương lai là gì? And I tell them a couple of things. One is be patient. Và có một vài cái lời khuyên tôi khuyên họ thế này. Thứ nhất đó là hãy kiên nhẫn. We're dealing with the upward spiral of growth. Sorry. The upward spiral of growth. Giống như là cái chúng ta thấy có hình dạng tăng trưởng và hình dạng cái phễu xoắn ốc ấy. And it takes time for people to go up the spiral of growth and be ready. Và để người ta có thể lớn lên, tăng trưởng, leo theo cái đường chôn ốc này ấy, nó cần phải có thời gian. Another tip is to be consistent. Một cái lời khuyên nữa đó là hãy nhất quán. Remember, Satan does not want them to lead in the kingdom. Xin hãy nhớ là ma quỷ không hề muốn những người đó sẽ trở thành những người trưởng nhóm, người lãnh đạo trong vương quốc của Ngài. You see something in them and you want them to do really well. So be consistent in your development. Cho nên bạn hãy gặp họ và hãy khích lệ họ là hãy nhất quán trong cái quá trình phát triển. Always cast vision. Hãy luôn luôn truyền đạt khải tượng nữa. Be very gentle. Cũng hãy thật mềm mại. They're timid. They are like a deer who's trying to get a drink but they're unsure of their surroundings. Có rất nhiều những người trưởng nhóm tiềm năng, họ giống như những con hươu vậy, đang khát đấy nhưng mà đang rất là phân vân, không biết là cần phải đến với nguồn nước nào. So let's take a 10-minute break, and then when we get back, we'll talk about the group agreement. Cho nên bây giờ thì chúng ta sẽ nghỉ giải lao 10 phút. Khi chúng ta trở lại rồi chúng ta sẽ quay về, chúng ta sẽ nói về cái việc thỏa thuận của nhóm. Visual that I want you to see. Bây giờ tôi mới nhớ ra là khi bây giờ mọi người nghe thế này được chưa nhỉ? Có bị nhỏ không? There is a church leader named Greg Bowman that came up with this. Bây giờ tôi mới nhớ ra cái phần mà nói về huấn luyện trưởng nhóm, tập trưởng nhóm tiềm năng đó, thì có một cái tài liệu rất là hữu ích của một cái người tên là Chad Wilson gì đấy, và thầy muốn trình bày cho chúng ta. So what it requires is for you to look at someone and determine where they are spiritually and their skill as a group leader. Và theo đó thì nó đòi hỏi chúng ta cần phải nhìn vào một cái người mà tiềm năng mà chúng ta đang nhắm tới, và xem cái mức độ thuộc linh của họ đang ở mức nào, và cũng như là cái kỹ năng của họ đang ở mức nào. Nó xét hai khía cạnh, mức độ thuộc linh này và kỹ năng. And based off where they are, they say we recommend a next step for them. Và dựa trên cái mức độ của họ, hiện tại của họ trong hai khía cạnh đó, thì cái tài liệu này nó đưa ra là vậy thì cái hướng dẫn đề xuất là như thế này này. I don't know if people can see that. There's enough light. Can y'all see that? Yes. I'm trying to see if there's enough light. There we go. Maybe that. Có cái biểu đồ. Is that good? Nó có biểu đồ. Vâng, chiếu cho ta xem biểu đồ đây. Đây trông nó như vậy. Okay. So there's mature and skilled. Như vậy nếu mà mức độ trưởng thành này và kỹ năng. So you have the unskilled and skilled and growing and mature. Tức nó xếp vào đây mấy cái nha, là đang tăng trưởng này, có kỹ năng này, trưởng thành này, có kỹ năng này. Đây là trưởng based on where they are, năng này, đang tăng trưởng này và chưa có kỹ năng này. Đó tức là thầy xếp disciple, vision, turbo and apprentice. Và tùy vào đấy thì bốn loại khác nhau như vậy thì nó lại có những cái 4 cái định hướng khác nhau về mặt huấn luyện. Đây là môn đệ hóa này, môn đệ này, bên là khải tượng này, một bên là what do you mean by turbo?
Turbo mean Well, I have this in a document. I will send you tomorrow. okay. Thầy cũng có cái này trong tài liệu, thầy sẽ gửi cho chúng ta. But turbo is a strategy on starting groups fast. Starting groups. Starting groups quickly. Okay. Tức là turbo là kiểu guồng quay, là tạo guồng, và cái cuối cùng nữa đó là turbo. But the last one is what, turbo, and after the turbo An apprentice. Và là người tập sự. Nói chung là như vậy là dựa trên cái mức độ trưởng thành thuộc linh, cũng như là dựa trên cái kỹ năng mà người ta chia cái người lãnh đạo tiềm năng, người trưởng nhóm tiềm năng nó thành 4 nhóm như thế, và mỗi một nhóm như vậy thì trong cái sơ đồ đó người ta đưa ra cái gợi ý là chúng ta cần phải làm gì với người đó. Okay. And so a turbo group is a small group of just apprentices that meet for a short period of time and then go start their groups. Và người ta chẳng hạn như trong trường hợp này có một cái nhóm, người ta lập cái nhóm được gọi là nhóm turbo, hay là nhóm quay nhanh, nhóm cấp tốc, hay nhóm quay nhanh, tạm dịch như vậy đấy. Tức là trong cái nhóm đó là bao gồm chỉ những cái người trưởng nhóm tiềm năng, trưởng nhóm tập sự thôi, nhóm lại và sẽ được huấn luyện để trở thành trưởng nhóm. So we will put that tool in the hands of the leaders so they can help know what to do with the people who show leadership skills in their group. Và chúng tôi sẽ trao cho các trưởng nhóm của chúng tôi cái công cụ đó, để cho các trưởng nhóm căn cứ trên đó thì biết rằng là ai là những người trưởng nhóm tiềm năng ở trong nhóm của họ. Okay, so let's talk about the group agreement or a group covenant. Vâng, còn bây giờ thì chúng ta sẽ nói về giao ước nhóm hay là thỏa thuận nhóm. I have sent our copy to you as a file in that email. Tôi đã gửi một cái bản sao của chính chúng tôi, của hội thánh chúng tôi cho các bạn. Now, the importance of having a group agreement rests in its ability to be used as a tool. Cái tầm quan trọng của việc có cái thỏa thuận nhóm này á, nó nằm ở chỗ là chúng ta có thể dùng nó như một công cụ. A group agreement sets guardrails that protects the community you're building. Thì cái thỏa thuận nhóm này nó tạo ra cái giống như cái đường biên vậy, những cái nguyên tắc và những cái đường biên nó để nó bảo vệ nhóm của các bạn như là một cộng đồng. In this way, it can be used as a very helpful tool. Và trong cách đó thì cái thỏa thuận nhóm có thể được sử dụng như một công cụ rất hữu ích. It can also be used as a vision document. Đồng thời nó cũng có thể sử dụng như là một cái tài liệu để truyền đạt khải tượng. It can also be used as a catalyst. Nó cũng có thể được sử dụng như là một cái tác nhân xúc tác. It can also be used as an assessment of group health. Nó cũng còn có thể được sử dụng như là một cái công cụ để đánh giá sức khỏe của nhóm nhỏ. What I would like to do now is to I'm going to pull up my church's covenant and our group agreement, and I'm going to walk you through how a leader would use it as a tool. Bây giờ tôi sẽ làm thế này, tôi sẽ chiếu lên cho các bạn xem cái thỏa thuận nhóm hay là cái giao ước nhóm ở trong hội mà chúng tôi sử dụng trong hội thánh của chúng tôi, và tôi sẽ hướng dẫn cái điều mà chúng tôi cũng thường hướng dẫn những trưởng nhóm của chúng tôi sử dụng cái tài liệu này nó như thế nào. Okay, Joseph, explain to them. We are going to play a little role playing. We're going to act this out. Chúng ta sẽ đóng vai một chút nhé, để chúng ta thực hành cái phần này. I'm now going to speak to them as if I'm their small group leader and they're all in my small group. Bây giờ tôi sẽ you are small group leader, right? Correct. Yeah. Bây giờ tôi sẽ đóng vai như là người trưởng nhóm nhỏ, trưởng nhóm tế bào. Còn các anh chị em là coi như là thành viên trong nhóm của tôi. Okay, everyone. Thank you for coming, and I want you to know that small group is an important part of my life. Xin chào tất cả mọi người. Cảm ơn các anh chị em đã đến, và tôi muốn một lần nữa nói với các anh chị em rằng là nhóm nhỏ của chúng ta là một phần rất quan trọng trong đời sống của tôi.
We're all very busy people with schedules and work commitments. Tất cả chúng ta tôi biết đều rất là bận rộn, đều có rất nhiều việc khác nhau, gia đình, công việc. We could be spending this hour and a half with our children or with our parents. Chúng ta có thể dành cái tiếng rưỡi này, bình thường chúng ta nhóm đây, đáng lẽ chúng ta có thể dành cái tiếng rưỡi này để ở cùng với con cái hoặc ở cùng với bố mẹ. We only get to live on this earth one time, and there's a lot of important things we could be doing right now. Chúng ta sống trên đất này chỉ có một lần, và cái khoảng thời gian chúng ta đang có đây có thể được dùng để làm nhiều những cái việc quan trọng khác nhau. But because we believe that we're stronger together, we're here tonight. Nhưng bởi vì chúng ta đều tin rằng là cùng với nhau chúng ta sẽ mạnh hơn, cho nên là chúng ta mới có mặt ở đây buổi tối ngày hôm nay. I desire this group to be led by Jesus Christ himself. Tôi ao ước là nhóm nhỏ này của chúng ta được chính Đức Chúa Giêsu hướng dẫn. I want to listen to his spirit and do what he says. Tôi rất muốn nghe thần của Ngài và làm cái điều mà Ngài nói. I want to study his word and become better doers of the word. Tôi muốn học hỏi lời của Ngài và trở thành người làm theo lời Chúa cách tốt hơn. I want to care and love for my brothers and sisters as he would. Tôi muốn chăm sóc và yêu thương những anh chị em của tôi trong Chúa như là Ngài làm. Meeting together as a small group every week is crucial to my growth as a Christ follower. Vì vậy cho nên gặp nhau trong một nhóm nhỏ hàng tuần như thế này là một điều rất quan trọng trong cái quá trình tăng trưởng của tôi trong tiến trình theo Chúa. And because it is so important, I think we need to protect our group. Và bởi vì cái điều đó nó quan trọng như thế, cho nên tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải bảo vệ nhóm của chúng ta. So I believe there are 5 guardrails that can protect the health of our group. Và tôi tin rằng có 5 cái nguyên tắc nó có thể giúp bảo vệ nhóm của chúng ta. The first is growth. Cái thứ nhất đó là tăng trưởng. And I believe we should be open to taking growth steps while in this group. Và tôi tin rằng là chúng ta cần phải one second, please. The last sentence. I'm open to taking growth steps or making positive change. Tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải làm những cái bước tăng trưởng trong nhóm của chúng ta, hay là tức là có những cái sự thay đổi tích cực đó. I'm open to growing in my relationship with people in the group and with Jesus Christ. Tôi cởi mở để sẽ tăng trưởng trong mối quan hệ của tôi với Chúa Giêsu, cũng như là tăng trưởng trong mối quan hệ của tôi với các thành viên khác ở trong nhóm. Another guardrail is authenticity. Một cái nguyên tắc chủ đạo, nguyên tắc bảo vệ thứ hai nữa đó là sự dự phần, sự tham gia. And because of this, I will strive to share my true feelings. Và vì vậy cho nên vì cái nguyên tắc này, vì cái đó cho nên tôi sẽ cố gắng để chia sẻ những cái cảm xúc thật của tôi. My thoughts, concerns, fears and questions. Cả những suy nghĩ, cả những cái mối lo, cả những sự sợ hãi và những câu hỏi có thể có. I will share them during our discussions and will not say things that will embarrass others. Tôi sẽ chia sẻ những điều đó trong cái thì giờ thảo luận, và tôi cũng sẽ không nói những cái điều mà khiến cho người khác bị khiến hạ thấp người khác, khiến cho người khác bị ngược. Everyone has a voice in our discussions. Trong phần thảo luận của chúng ta, tất cả mọi người đều có một tiếng nói. The third guardrail is safety. Và nguyên tắc bảo vệ thứ ba đó chính là sự an toàn. I will strive to be an encouragement to others by having a listening ear. Tôi sẽ cố gắng trở thành người khích lệ cho người khác bằng việc là có cái tai biết lắng nghe. An open heart and a grace-filled attitude towards others. Một tấm lòng cởi mở cũng như là một thái độ tử tế hay là có ân điển đối với người khác. In our group, we're all on the same team. Trong nhóm của chúng ta, tất cả chúng ta đều cùng trong một đội. The fourth guardrail is confidentiality. Nguyên tắc thứ tư đó là tính bảo mật.
If anything is said during our group of a personal nature, I will not repeat it outside of the group. Nếu trong nhóm chúng ta có một cái điều gì đó, ai nói chia sẻ một điều gì đó mang tính chất riêng tư, thì tôi sẽ không mang cái điều đó đi nói ra ngoài nhóm. But if you share something that, if you share something, if you share in group that you're going to hurt yourself or others, we will tell the proper authorities. Once again. If you share in group that you are going to hurt yourself or others, we will share with the proper authorities. Ok, tuy nhiên nếu như mà bạn sẽ chia sẻ trong nhóm rằng bạn sẽ gây tổn hại cho chính mình, có những hành động gây tổn hại cho chính mình hoặc là gây tổn hại cho người khác, thì chúng tôi sẽ báo cái điều đó với các bậc thẩm quyền. We only want what's best for you as you pursue Christ. Bởi vì chúng ta đều biết điều gì là tốt nhất cho mỗi người chúng ta khi chúng ta đang đeo đuổi Đấng Christ. The fifth guardrail is help. Và cái nguyên tắc tiếp theo, nguyên tắc thứ 5 đó là sự giúp đỡ. I will strive to be a dependable friend with those in this group. Tôi sẽ cố gắng để trở thành một người bạn đáng tin cậy cho các thành viên khác trong nhóm. I will be ready to serve during times of need. Tôi sẽ sẵn sàng phục vụ trong lúc cần. I will provide encouragement and pray for the needs of those in this group. Tôi sẽ mang đến sự khích lệ cũng như là lời cầu nguyện cho những nhu cầu của các thành viên trong nhóm. Is everyone in agreement with these guardrails? Có phải tất cả mọi người đều đồng ý với những cái điểm trong thỏa thuận này không? So that's how a conversation could go in a small group with a leader. Đó, và trong một cái nhóm nhỏ thì cái người trưởng nhóm có thể có một cái cuộc trò chuyện như vậy với các thành viên trong nhóm. And it could also be used as a teaching tool for group members who don't stay within the guardrails. Và đồng thời cái tài liệu này cũng có thể được sử dụng để nói chuyện với những cái người thành viên trong nhóm mà lại không không tuân thủ theo những cái quy định của nhóm. Please know that there are other guardrails that could be put on here. These are just what I chose. Vâng, xin các bạn cũng biết rằng là có thể có những cái điểm khác có thể bổ sung vào đây. Đây chỉ là một số điểm mà tôi lựa chọn thôi, chứ còn có thể có những điểm khác nữa. I was in a church once where priority was a guardrail. Tôi có lần ở trong một cái hội thánh mà đó người ta rất ưu tiên trong cái việc cho những cái nguyên tắc thỏa thuận này. We said that we will make the group a priority and will not schedule other events on the same night as group. Chẳng hạn trong cái nguyên tắc thỏa thuận, trong cái thỏa thuận này có một cái điểm là chúng ta sẽ cùng ưu tiên cho cái thì giờ nhóm trong cái thời gian này trong tuần. So I had a scenario where someone was coming to group very infrequent. Có lần có một người rất là đến nhóm rất là thất thường. And it started to make those who were regular attenders very resentful and upset. Và cái đó khiến cho những người mà đến nhóm thường xuyên cũng cảm thấy hơi phiền toái. So I asked the person who was always late or didn't show up if they can meet me early the next week. Và tôi có hỏi cái người mà đến muộn và đến thất thường đó, nói rằng là tuần tới này cậu đến sớm một chút để gặp để tôi gặp được không? So they showed up, he showed up with his wife, and I showed him the group agreement. Và anh ta cùng vợ anh ta đã đến trong buổi tới và tôi cho anh ta xem lại cái thỏa thuận nhóm. And I asked him, I said, when we started this group, you agreed to this, and now it seems you don't agree. Và tôi cũng có nói khá thẳng thắn đó là khi chúng ta bắt đầu cái nhóm này thì anh cũng đã đồng ý với cái thỏa thuận nhóm này, nhưng mà thời gian qua thì có vẻ như chưa được tuân thủ lắm. We agreed that we would make this group meeting a priority, yet you don't show up and the ladies check Facebook and you're at the grocery store. Vâng, và anh đã thỏa thuận là anh sẽ ưu tiên cho cái thì giờ nhóm này, nhưng mà rất nhiều khi anh lại vắng mặt và có một số chị em họ check trên Facebook để họ thấy là anh đang đi cửa hàng. Help me understand what's going on. Anh có thể giải thích giúp được không là thực ra là trên cuộc sống đang có chuyện gì vậy?
At that point, the man remembered the agreement that he made with the group and was very upset and embarrassed. Yeah. Và lúc bây giờ anh này mới nhớ rằng là đã có một lúc mình đã từng ký vào cái thỏa thuận với nhóm này, và lúc bây giờ anh cảm thấy rất là ngại. He apologized and asked if he could have a second chance. Anh ấy xin lỗi và nói rằng là thôi bây giờ cho cơ hội thứ hai, bây giờ điều chỉnh được không? And of course, we gave him a big hug and welcomed him back. Và tất nhiên chúng tôi rất vui mừng với điều đó, ôm anh ta và chào anh ta quay trở lại. So a group agreement can be a very helpful tool to maintain the health of the group, as you can see. Cho nên cái thỏa thuận nhóm này có thể là một công cụ rất là hữu ích để duy trì cái sức khỏe của nhóm nhỏ. I want to move on to leader development, but before I do, I'd like to see if there are any questions. Tôi muốn đi tiếp nói về cái việc phát triển trưởng nhóm, phát triển lãnh đạo đó, nhưng mà trước khi đi tiếp tôi muốn xem có ai có câu hỏi gì không. No questions? Có ai có câu hỏi gì không ạ? Tôi xin có câu hỏi là trong 5 cái nguyên tắc bảo vệ nhóm mà thầy mới vừa trình bày đó, thì cái nguyên tắc thứ tư, nguyên tắc bảo mật đó, thì thầy có thể là có kinh nghiệm hoặc là có sự chia sẻ thêm, nếu mà trong cái nhóm mà có quá nhiều người, như là cái tính mà hay mắc lỗi hoặc không có giữ được cái sự bảo mật những thông tin trong nhóm, thì mình có cái biện pháp nào để mình giúp điều chỉnh khắc phục cái tình trạng đó không? Can you explore a little bit the fourth rule about confidentiality, right? Keep confidential, because if in our groups, people that gossip, are there any things that we can do so that we can keep the group's confidentiality? Yeah. So one of the things that I train our leaders on is something called, well, it's a way to remember it. It's called the Vegas principle. The Vegas principle. Vegas. Yeah, like Las Vegas. Vegas, okay. Vâng, có một cái mà tôi huấn luyện những trưởng nhóm của chúng tôi gọi nó là nguyên tắc Vegas. Sometimes in commercials, Las Vegas will say, what happens in Vegas stays in Vegas. Las Vegas, cái nơi mà đánh bạc. Ở Mỹ người ta có cái thành ngữ nói là cái gì xảy ra ở Vegas thì hãy để nó ở lại tại Vegas. And so we'll say, what happens in group stays in group. Cho nên chúng tôi có một quy ước với nhau, đó là cái gì mà xảy ra trong nhóm thì hãy để nó lại ở trong nhóm, không có lôi ra chỗ khác. Now, questions I get are, what do you do if the husbands or the men go off and have a discussion and the ladies have a discussion? Are they supposed to be confidential with each other? I get that question sometimes. Đôi khi có thể có cái câu hỏi này, tức là khi mà chẳng hạn là nam giới có cái thảo luận riêng, nữ giới có thảo luận riêng, thì họ có cần phải giữ cái tính bảo mật ở đây không? And husbands will say, I don't keep secrets from my wife. Bởi vì đôi khi có một số người chồng nói rằng tôi không có giữ bí mật gì với vợ cả. And so we say, no, don't keep secrets from your wife. Just make sure she understands what you're talking about. Thì chúng tôi hay nói rằng không ở đây không có nghĩa là anh phải giữ bí mật với vợ, nhưng chỉ có điều là anh phải chắc chắn làm sao là vợ anh thực sự hiểu là chúng ta đang nói đến cái gì. And for the other people in the group, what we say during this group agreement discussion is, if you don't want your spouse, or if you don't want other people telling their spouses, that needs to be temporary and everyone needs to agree. So we get the group to agree up front. Còn trong một số trường hợp khác là chúng tôi cũng đều nói rõ là nếu như các bạn không muốn để cho vợ chồng, tức là người phối ngẫu biết về điều này thì cái quy ước này, cái chuyện này nó chỉ là mang tính chất tạm thời thôi, chứ không phải là mãi mãi như thế, và tất cả đều phải đồng thuận với nhau như thế thì chúng ta mới có cái phần chia sẻ đó. Now, most of the time when we discuss this, it has to do with what do we do if someone breaks confidentiality.
Và khi nói vấn đề này thì đôi khi cái câu hỏi đặt ra cũng đó là chúng ta sẽ làm gì nếu như người nào đó vi phạm cái tính bảo mật. Sometimes the betrayal is too great and we have to find another group for that person. Đôi khi cái sự phản bội có thể thậm chí là quá lớn đến mức là chúng ta phải tìm một nhóm khác cho cái người mà có cảm giác đã bị phản bội, đã bị nói ra sau đó lại bị chia sẻ. Sometimes that person is not a very strong Christian and we need to have grace. Yeah. Đôi khi thì có những người ta chưa mạnh lắm trong đức tin Cơ đốc và chúng ta cần phải có ân điển. We ask them, how many times did Jesus say we should forgive each other? Chúng ta hỏi nhau, Chúa Giêsu nói rằng chúng ta cần phải tha thứ cho nhau bao nhiêu lần? And how many times have you offended Jesus? Và bạn đã bao nhiêu lần phạm tội với Chúa Giêsu? So we have grace with one another. Để rồi chúng ta có ân điển với nhau. Does that answer your question? Không biết phần tôi chia sẻ có trả lời câu hỏi của chị không? Dạ, cảm ơn thầy, nhưng mà cũng muốn hỏi thầy là trong cái trường hợp mà cái việc mà cái tiết lộ những cái tính không bảo mật thông tin ở trong nhóm nó có bị liên tục lặp lại, nó cứ tái đi tái lại, thì mình có cái kỹ thuật nào để mình ngăn ngừa hoặc mình hạn chế nó không, cho dù mình cũng đã nhắc nhở những anh chị em trong nhóm rất là nhiều lần nhưng mà không thắng được cái việc. Yeah. Thank you, but in case there's a member that's just gossiper and it repeatedly many times. So are there any techniques, strategies so that we can prevent it happen in our groups again? It's going to depend on the severity of the betrayal. Tôi nghĩ rằng nó cũng còn phụ thuộc vào cái mức độ nghiêm trọng của cái sự phản bội đó. As a shepherd, you have to look out for the health of the entire group. Là người chăn một nhóm thì bạn phải tìm cách để bảo vệ cái sức khỏe của cả nhóm. If this person does not repent, then sometimes you have to prune the person from the group and find a different group for them. Or they need to just not be in a group for a while. Yeah. Và nếu như cái người đó mà không chịu lắng nghe, đôi khi có những lúc bạn phải dùng đến cái biện pháp là phải cắt tỉa để cái người đó phải đi nhóm khác, sẽ phải chuyển sang nhóm khác, hoặc là không tham dự nhóm trong một thời gian. I can give her an extreme technique and then she can just back off from there based off the situation. Yeah. Tôi có thể đưa ra một cái kỹ thuật tương đối nặng thế này nhé, rồi chị tất nhiên căn cứ trên tình hình thực tế mà áp dụng. So it goes like this. Nó như thế này. You'll want to write down as many offenses as you can remember. Bạn viết lại tất cả những cái lỗi mà bạn nhớ được. So you need evidence so that you can confront this person. Ở đây ý muốn nói là bạn phải có bằng chứng thì mới có thể đối đầu với lại cái người mà phạm lỗi đó. Then you print off your group agreement. Rồi sau đó bạn in ra cái thỏa thuận nhóm của bạn. Then you ask to meet with this person privately over a meal or coffee. Và bạn hỏi cái người đó, cái người mà có lỗi đó, một cách riêng tư khi đi ăn cùng nhau hay là khi uống cà phê với nhau. And at that meeting, you name reality. Here's what I see happening. Và trong cái cuộc gặp đó thì bạn nói rõ ra sự thật, cái hiện thực. Ở đây là thực tế là như này. Có bằng chứng rõ ràng. Allow me to demonstrate. Tôi xin phép minh họa. Let's pretend Joseph is the one who's gossiping and I am the leader. Giả sử đi, anh Hưng là người ngồi lê mách lẻo và tôi là người trưởng nhóm. So Joseph, do you remember when we started the group and how excited we all were? Joseph, cậu còn nhớ rằng là lúc chúng ta bắt đầu nhóm, tất cả chúng ta đều phấn khởi thế nào, cậu còn nhớ không? I mean, we were following Pastor and he encouraged us to get into a small group and we were all excited. Chúng ta nghe mục sư nói lúc bây giờ, mục sư khích lệ chúng ta là tham dự vào những nhóm nhỏ và tất cả chúng ta đều rất là hào hứng với cái việc đó. And we walked through our group agreement and all of the group was excited that we were of one mind and one body.
Và tất cả chúng ta đã đều cùng có cái thỏa thuận nhóm với nhau. Mọi thành viên trong nhóm đều rất là phấn khởi, đều cùng một lòng một trí. And there have been many things that God has done through our group that I give glory to God for. Và rõ ràng là có rất nhiều điều mà Chúa đã làm qua nhóm của chúng ta mà tôi rất là dâng vinh hiển cho Chúa vì điều đó. But if I'm honest, Joseph, there are some things that are concerning me. Nhưng mà cũng nói thật thế này, Joseph, đã có một số vấn đề mà khiến cho tớ đang hơi bận tâm, hơi lo. Can you help me understand how we talked about confidentiality at the beginning of the group, but now I think we have a problem? Cậu có thể giúp tớ được chỗ này không? Tức là chúng ta lúc mà khi mà nói về thỏa thuận nhóm ấy, chúng ta đã nói về việc gìn giữ cái tính bảo mật của nhóm. Nhưng bây giờ trong khía cạnh này chúng ta đang gặp vấn đề. At this point, I would show Joseph all of the evidence that I have of him betraying the people in the group, and then I would say, Joseph, can you explain this? Và lúc bây giờ rồi thì tôi sẽ đưa ra tất cả những cái bằng chứng về những cái trường hợp mà anh Joseph đã ngồi lê mách lẻo, đã phản bội cái tính bảo mật của nhóm. Và sau đó tôi sẽ nói rằng là Joseph, cậu giải thích những cái chuyện này được không? Cho tôi nghe. Now, you want to give them plenty of time to explain themselves, but my next reaction will be, Joseph, do you understand that you're damaging the health of the group? Và tất nhiên bạn sẽ dành nhiều thời gian, hãy dành thời gian đủ để cho người ta giải thích. Tuy nhiên sau đó cái phản ứng tiếp theo của tôi đó là, Joseph, cậu có hiểu rằng là cái việc cậu làm như vậy nó gây tổn hại cho sức khỏe chung của nhóm không? It is not an accident that you're in this group. I believe God wants you in our group. Thực ra cái chuyện mà cậu ở trong nhóm nhỏ này, tôi cũng không nghĩ rằng đây là cái chuyện vô tình đâu, mà tôi tin rằng là Chúa muốn cậu ở trong nhóm này. And I want all of our group members, including you, breathing life into the group, not taking life. Và tôi muốn là tất cả mọi thành viên của nhóm, trong đó bao gồm có cả cậu nữa, chúng ta đều mang tới sự sống cho nhóm, thở hơi sự sống vào trong nhóm, chứ không phải là lấy mất sự sống đi. So what are your thoughts on this? Thì cậu nghĩ thế nào? Now, whatever Joseph says, then you'll have to deal with. But here's the thing, we've named reality. We never want to leave the conversation without providing a way of restoration. Thì tất nhiên tùy anh Joseph nói nào thì tất nhiên bạn sẽ vẫn phải xử lý tiếp, nhưng cái ý chính ở đây đó là này, đó là chúng ta gọi đích danh cái hiện thực, gọi rõ hiện thực ra, nói rõ hiện thực ra, và đồng thời là dù cái tình huống là như thế nào đi nữa, chúng ta cũng cần phải cung ứng có một cái lối thoát, có một cái giải pháp. What I would do, whatever the restoration plan looks like will be different for every context. Cái kế hoạch phục hồi nó cụ thể như thế nào thì tất nhiên nó còn tùy thuộc vào cái hoàn cảnh. But then I would leave the meeting with, Joseph, let's say there are 3 people you've offended. The 3 people you've offended, I have asked them to follow Matthew 18 and come and address this with you. Và sau đó tôi sẽ xử lý này, giả sử như anh Joseph đã phản bội như vậy là 3 người, thì tôi sẽ nói rằng là Joseph, 3 người mà cậu đã thấy mách lẻo này á, là tôi sẽ nói với họ để họ sẽ tuân thủ cái nguyên tắc trong Matthew chương 18. So now as a leader, you've dealt with the health of the group and you've provided leadership so that the biblical process could be done between your group members. Và như vậy bây giờ như là người trưởng nhóm, đúng không? Bạn đang quan tâm đến sức khỏe chung của nhóm, và bạn cũng đưa ra những cái sự hướng dẫn, lãnh đạo nữa, hướng dẫn để cho các thành viên trong nhóm đều giải quyết cái vấn đề này theo cái quy trình của Kinh Thánh. Does that answer your question? Không biết phần cái ví dụ vừa rồi tôi trình bày có trả lời cho câu hỏi của chị không? Dạ, cảm ơn thầy. Tại vì hồi nãy thầy có nói là trong cái phần này thầy có nói là có những vấn đề mà thầy nói là phải báo chính quyền để xử lý đó, thì ở đây em nghĩ có điều là chúng ta cũng tại vì cái này là trong hội thánh, là trong những cái người tin Chúa, cho nên là chúng ta sẽ có cái giải pháp theo nguyên tắc Kinh Thánh chứ không nên đem ra ngoài chính quyền. Cho nên là em mới hỏi về cái kỹ thuật mà để mình xử lý những cái tình huống mà
Yeah, thank you. But you mentioned that if, because I think it's a little bit confusion here. When we talk about if you hurt yourself or hurt others, we Okay. inform it to the authority. And maybe can you explain a little bit more? Because she thinks that we should do according to the biblical procedure, but not involve the outsider, or authority. That could be a cultural thing. But you can So mention it because this is like action that hurt yourself, kill somebody, right? You have correct. some, yeah. Yeah. So in America, it is against the law if someone says they're going to hurt their child and we don't tell anyone, we go to jail. Ở đây tất nhiên đây cái vấn đề nó có thể phụ thuộc văn hóa với bối cảnh xã hội nữa, nhưng mà ở đây những cái hành động tổn thương đây ám chỉ là đây, ví dụ như này, nếu như ai đó mà muốn tự tử, xin lỗi, muốn hoặc là gây hại cho con cái của mình, báo cho chúng tôi rồi mà chúng tôi là cứ làm ngơ, thì sau khi đấy mà nhà chính quyền mà phát hiện ra điều đó thì chúng tôi, chính những người mà đã được biết tin như vậy mà không có hành động gì, có thể phải bị vào tù. Ở đây có những cái kế hoạch như ví dụ giết người, anh định giết người hay định gì đó, tức là những cái hành động kiểu nó cực đoan như vậy, chứ không phải chỉ là những cái nhỏ nhỏ. Không biết là chúng ta có rõ ý này thầy trình bày. So it doesn't always mean the police. Và ra thì ở đây không phải nào cũng ám chỉ là dù viện đến công an đâu ạ. So if we hear depression, or excuse me, if we hear someone saying that they're depressed or they have lost focus in life, we would say, come tell the church leaders so that we can get them connected to a counselor. Hoặc lấy ví dụ trong nhóm mà nghe được có người chia sẻ đây, người này rất là bực bội, rất là muốn chán sống, khi cái hành động tiếp theo là có thể là kết nối với những người lãnh đạo ở trong hội thánh để có những cái người này đến với lại người tư vấn, có khả năng. Okay. Good. Ổn chưa ạ? Mà chúng ta rõ ý này chưa ạ? Dạ, cảm ơn thầy, rõ rồi. Nhưng mà tại vì cũng có thêm cái vấn đề này, cũng muốn nói thêm liên quan tới cái vấn đề mà tiết lộ cái tính bảo mật trong nhóm á. Tại vì ở Việt Nam thì hiện nay có một số nhóm tư gia đó, có một số mục sư đi trong chức vụ cầu nguyện giải cứu, thì có những cái vấn đề riêng tư trong cái quá trình cầu nguyện thì là được tiết lộ ra bên ngoài, làm cho con người được cầu nguyện rất là bị tổn thương. Thì này thì cũng nên cẩn trọng. Yeah. She's making a comment because in Vietnam now, there's certain pastors used by the Lord in the ministry of deliverance from the demons. Sure. And of course, in the deliverance, maybe people share certain secret things, but then those pastors are not careful and just let others know about the things that believer people suffer from, and it creates really problem. Well, I think the important takeaway is when you're crafting a group agreement, you want to think through what are the principles, the guardrails that will create healthy community. Yeah, và tôi nghĩ rằng là có lẽ thì khi mà chúng ta soạn thảo ra cái thỏa thuận nhóm đấy, thì chúng ta nghĩ kỹ để xem là chúng ta nên đưa vào trong cái thỏa thuận nhóm đó những cái điểm gì để nó sẽ bảo vệ sức khỏe của nhóm hiện tại và trong tương lai. Yep. Good. Yeah. Okay. So this last bit, and then we'll take another break, is leader development, a leader development plan, so to speak. Và cái cuối cùng trước khi chúng ta nghỉ giải lao một lần nữa, đó là chúng ta sẽ nói tới cái kế hoạch phát triển lãnh đạo, là phát triển trưởng nhóm. And I sent there's a file I sent today that has our church's leader development plan. Tôi cũng đã có gửi một cái file đó, trong đó có cái kế hoạch phát triển trưởng nhóm, đã gửi cho các bạn rồi. And the easiest way to remember it is the numbers 3, 2, 1. Và cái cách dễ nhất để nhớ cái này đó là rất là dễ nhớ thôi, 3, 2, 1. And the 3 stands for 3 gatherings a year. 3 ở đây ám chỉ là 3 lần nhóm lại trong một năm.
And these are, I should say, minimum expectations for a group leader. Có thể nói đây là cái yêu cầu tối thiểu đối với một người trưởng nhóm. So this is saying we are going to help you become a better leader. Remember, crawl, walk, run, 3 gatherings a year. Chúng tôi muốn giúp các bạn trở thành người trưởng nhóm tốt hơn. Chúng ta còn nhớ từ bò, đi rồi chạy đó. Thế cho nên là chúng ta sẽ phải tham dự nhóm dành cho các trưởng nhóm 3 lần trong năm tối thiểu. And then the 2 stands for 2 times a year they will meet with their coach. Còn cái cái số 2 ám chỉ là một năm 2 lần họ sẽ phải gặp cái người huấn luyện. Như hôm trước Cân nãy thầy nói thì đấy một người huấn luyện cho 5 người đấy. Thì là gặp 2 lần trong một năm. And the 1 stands for a all leader vision night. Còn cái 1 ở chỗ chúng tôi thì đó chính là có cái đêm gọi là đêm khải tượng dành cho tất cả các trưởng nhóm. And that is where the pastor comes in, casts vision for the church, and then the group's pastor talks about here's how this will affect us this year. Đó thì trong cái đêm khải tượng đó thì vị mục sư chính, mục sư trưởng sẽ đến và truyền đạt về cái khải tượng của hội thánh trong năm. Thế rồi sau đó thì cái vị mục sư mà phụ trách mạng lưới nhóm nhỏ đó sẽ giải thích là đấy thì cái cụ thể từ cái khải tượng đó thì nó có nghĩa như thế nào cho cái hệ thống nhóm nhỏ của chúng ta. Now that is the minimum level of expectation. Có thể nói đây là cái mức độ yêu cầu tối thiểu đấy ạ. Cái sự kỳ vọng tối thiểu từ các trưởng nhóm. Our group's pastors, many of them, instead of the 3, they make it 4 gatherings a year. Một số những cái mục sư nhóm nhỏ thay vì 3 đôi khi họ tập trung lại 4 lần, tập trung các trưởng nhóm lại trong một năm 4 lần chứ không phải là 3 lần. And instead of 2 coaches meetings or meetings with coaches, they do 1 per month. Và thay vì là 2 lần gặp với cái người huấn luyện trong một năm thì đôi khi có một số hội thánh họ tăng lên đến là mỗi một lần gặp một tháng, tức là một trưởng nhóm gặp với cái người huấn luyện. That would be the maximum level of expectation. Và có lẽ mỗi tháng một lần thì có lẽ là mức độ cao nhất rồi. Now your textbook, there is some good information about how to develop leaders. Trong sách giáo khoa của các bạn cũng có một số những thông tin rất hữu ích về việc phát triển trưởng nhóm. I encourage you to read that. Nên tôi khích lệ các bạn đọc. So a criticism that I get from our leader development plan is that it's not aggressive enough. Tôi có nhận được cái lời phê bình về cái kế hoạch phát triển trưởng nhóm của chúng tôi, đó là cái kế hoạch của chúng tôi chưa đủ độ tích cực, chưa đủ độ mạnh. And that is, I tell them, well, it may seem that way, but we practice strategic care. Và tôi cũng đáp lại là đúng là trông có vẻ như vậy thật, nhưng mà chúng tôi cũng đang cố gắng thực hành cái sự chăm sóc một cách có chiến lược. Which means our group's pastor will provide overarching teaching for everyone. Ở đây ám chỉ là cái vị mục sư trưởng nhóm, mục sư nhóm nhỏ của chúng tôi cung cấp cái sự dạy dỗ, sự hướng dẫn chung cho các trưởng nhóm. And then what your relationship with your coach will depend on your crawl, walk, run status. Và sau đó mỗi một người lại còn có một cái mối quan hệ với cái người huấn luyện. Và cái mức độ quan hệ như thế nào nó phụ thuộc vào việc là bạn đang ở trạng thái nào, đang là bò, đi hay là chạy. And we found something quite amazing a few years ago that made us change. Và cách đây ít năm chúng tôi phát hiện được một điều rất là kỳ diệu thế này và đã khiến cho chúng tôi thay đổi. We used to treat every leader the same way in developing them. Trước đây trong cái quá trình phát triển các trưởng nhóm ấy, chúng tôi thường đối xử với tất cả các trưởng nhóm cách giống hệt nhau. We found that leaders who were very young in their leadership really liked the trainings. Và chúng tôi thấy rằng là những người mà còn đang rất mới trong công tác trưởng nhóm rất thích cái phần huấn luyện của họ, và rất thích cái phần huấn luyện. And they really appreciated the coaching. Và họ thực sự rất là đánh giá cái phần kèm cặp, cái phần coaching của cái người coach cho họ. But those leaders who had been doing this for a while,
they appreciated the meetings, nhưng mà những cái người mà đã làm trưởng nhóm một thời gian, đã trải qua cái này một thời gian rồi, thì họ tất nhiên cũng vẫn đánh giá những cái cuộc gặp. but they were not interested in coaching. Cái cuộc gặp với nhưng mà họ lại không quan tâm lắm đến cái việc là được huấn luyện. They said to us, if there's a problem in our group, we know who to call. Họ nói với chúng tôi này là nếu mà trong nhóm tôi mà có vấn đề gì thì tôi biết là cần phải gọi điện cho ai rồi. If there's a question in our group that we can't answer, we know where to go look. Nếu mà trong nhóm có câu hỏi gì đó mà chúng tôi không trả lời được thì chúng tôi cũng biết là cần phải đi đâu để tìm được câu trả lời. So please don't bother us by sending us coaches. Cho nên thôi không cần phải gửi những mấy người huấn luyện đến chỗ chúng tôi nữa đâu. So we came up with a strategic approach to coaching. Và chúng tôi đã đưa ra cái gọi là cái cách tiếp cận chiến lược đối với cái công tác huấn luyện. Those who are newer in group leadership get more coaching and development than those who are not. Trong đó những người mà mới làm trưởng nhóm thì sẽ được huấn luyện cũng như là được coaching thường xuyên hơn, nhiều hơn so với những người mà đã có kinh nghiệm lâu năm. And it has worked very well for us. Và tôi thấy rằng cái sự điều chỉnh đó đã có tác động rất tốt đối với chúng tôi, chứ không đánh đồng. If you're interested in knowing of a really large church that practices what we're talking about, you can look at Saddleback. Và nếu như các bạn muốn biết là có những cái hội thánh lớn mà cũng thực hành cái điều mà chúng ta đang nói tới đây, các bạn có thể nhìn vào hội thánh của mục sư Rick Warren ở Saddleback. Are there any questions on leader development? Có câu hỏi gì về việc phát triển trưởng nhóm không? Phát triển lãnh đạo trưởng nhóm không? Tôi có một cái ý kiến như thế này. Có một số người thì là các trưởng nhóm, họ có được đi học tập và huấn luyện ở một cái nhóm nào đấy, ở một cái trường nào đấy. Sau khi mà thấy họ được học tập thì giao cho họ công việc, nhưng mà họ cảm nhận như là họ đã đủ cái sự lớn, đủ cái khả năng rồi, và khi mà mình có tư vấn thì họ có một cái thái độ nó độc lập, nó thoát ra khỏi cái sự kiểm soát chung, thì cái điều đó thì nên xử lý như thế nào? Here's a question. Some leaders that been trained in other school, and when they came back, they show, independent attitude, and they don't want to be in the general overseas. So what we should do in those cases? So if I understand your question, it is there are some leaders, some cell group leaders, for example, that been training in another conference or school, and then they came back. They think that they know what to do with their cell groups, and they don't want to be under the overall general supervision from the church. So what should we do in this case? A couple of options. The first option I do not recommend, but it is an option. Có một phương án này. Cái phương án thứ nhất, tất nhiên tôi không khuyến kháo viên phương án này, nhưng cũng là một phương án. And basically, you acknowledge that what has happened is genetic drift. They have become something that is not part of what you're doing. Có lẽ một điều về cơ bản đây bạn nhận ra là đây nó có cái sự chuyển dịch về gen, hay nói cách khác là họ không còn ở trong cái mà bạn đang làm nữa. And the group's pastor needs to have a decision, or needs to have a meeting with them and cast vision. Và trong trường hợp đó thì cái vị mục sư nhóm nhỏ đấy phải gặp những người như vậy để một lần nữa tái truyền đạt cái khải tượng. And connecting the dots, this strategy we've chosen, we feel will help support our vision and help us chase it faster. Và có cái sự kết nối để nói rằng là đây tại vì sao chúng ta đang chọn cái chiến lược này cho nhóm nhỏ,
tại vì cái chiến lược này dành cho nhóm nhỏ, chúng ta nghĩ rằng là nó sẽ giúp chúng ta thực thi hoàn thành được cái khải tượng tốt hơn. And part of that strategy is you allow us to come alongside of you and encourage you and support you. Và một phần trong cái chiến lược đó là bạn là như là trưởng nhóm phải cho phép chúng tôi để đến cùng, để hỗ trợ, để khích lệ, để cùng làm việc với bạn. And I would question whether or not they have learned anything at all. Và thực ra thì tôi cũng thậm chí còn đặt câu hỏi là không biết là họ đã thực sự học được điều gì chưa. The curse of knowledge is that the more you know, the more you realize you don't know. Thực ra thì sự rủa xả của tri thức là ở chỗ là càng học càng thấy rằng mình chưa biết. And if they are young men, then they are suffering from young man syndrome. Và nếu mà một người mà còn thanh niên trẻ tuổi thì thông thường thì tất cả các thanh niên đều mắc phải cái hội chứng thanh niên. They think they're 10 feet tall and bulletproof. Ý muốn nói là họ đã rất là cao rồi và nói chung là hoàn toàn đầy đủ hết rồi. And these leaders should be humbled. Và nhưng mà cái sự lãnh đạo thì đòi hỏi sự khiêm nhường. But that conversation can only happen if the pastor has a good relationship and they know that he cares deeply for them. Nhưng mà thực ra thì có cái cuộc nói chuyện như vậy cũng khả thi chỉ khi mà cái người mục sư nhóm nhỏ với lại người trưởng nhóm đó có mối cái quan hệ tốt và cái người đó thực sự biết rằng là bạn thực sự quan tâm đến anh ta. Think of it as horses pulling a carriage. Hãy nghĩ về những con ngựa mà kéo cái cỗ xe đằng sau. And you and these guys are strapped up to pull this carriage with all the rest of your leaders. Hãy nghĩ rằng là những cái người đó cũng đã bước vào và kéo xe cùng với lại tất cả những cái người trưởng nhóm khác. If you had two horses trying to pull the opposite direction as all the rest of the horses, what would you do with those horses? Nếu mình tự nhiên có hai con ngựa để kéo đi ngược hướng so với tất cả những con ngựa khác thì các bạn sẽ phải làm gì với những con ngựa kéo ngược này? So that's option one. Đây là phương án thứ nhất, xử lý thứ nhất. The other option is less aggressive. Phương án thứ hai nó có vẻ như ít hùng hổ hơn. And you build a relationship with these men. Đó là xây dựng mối quan hệ với những người đó. And then sincerely ask them, why is it that they feel they do not need any help? Và thực sự hỏi họ rằng là tại vì sao mà họ bây giờ cảm nhận thấy là không cần trợ giúp, không cần hướng dẫn gì nữa. And if they have learned something from those other schools, then they will respond well to this next question. Và tôi tin rằng nếu như họ đã thực sự học được một điều gì đó từ những trường khác hay gì đó thì có lẽ họ sẽ đáp ứng tốt với cái câu hỏi này. And that question is, và cái câu hỏi đó là and that question is, if you have learned so much, will you join our leadership team and help other leaders become better? Nếu như bạn đã học được nhiều như vậy thì bạn có thể tham gia cùng với đội lãnh đạo của chúng ta và giúp đỡ những người khác trở thành trưởng nhóm tốt hơn không? Those who have gained knowledge, it is their duty to pass it on. Để những người mà đã có tri thức cũng có cái bổn phận là phải truyền đạt tri thức. It is only by God's grace that you know what you know now. Thực ra cái mà bạn đang biết được bây giờ tất cả cũng chỉ bởi ân điển của Chúa mà thôi. So does that help answer the Biết, question? những gì tôi chia sẻ có giúp ích gì trả lời cho câu hỏi của sinh viên không? Dạ vâng, cảm ơn mục sư, cảm ơn giáo sư, rất tốt. Thank you, very good. Có một cái lộ trình không nhỉ? Lộ trình gì? Lộ trình Có mà. Lên đây. Chúng nhóm phát triển. Joseph, we good? Yeah, we are good. Okay, so it's been over an hour, so do you want to take a 10-minute break? Rồi. Đã hơn 1 tiếng rồi, cho nên có lẽ chúng ta nghỉ giải lao 10 phút nữa nhé. Yeah. Okay, 10 minutes. Yeah, nghỉ giải lao 10 phút ạ. Thank you. It's a resource for you, so start asking. Nên tôi ở đây giống như cái nguồn thôi, tư liệu cho các bạn, nên là nếu có câu hỏi thì xin hãy đặt câu hỏi.
Bình thường thì cho em hỏi là có bao nhiêu người ở trong hội thánh của thầy để tham gia vào cái mục vụ nhóm nhỏ cùng với thầy, hay là một mình thầy soạn lên cái kế hoạch cho cả hội thánh, hay là chỉ là thầy với mục sư thôi, hay là có một team nào đấy không? In your church, how many people involved in crafting the cell group manuals and development, leadership development? Is only you and the pastor, or there's a team? So in my first church, it was me. I did it all. I mean, I looked at books and blogs and conferences, and then I came back and I wrote it all myself. And then I let my pastor look at it, and I let some people in the church that were very passionate about groups, I let them look at it. That was in my last church. In this church, I have a team. Ở cái hội thánh đầu tiên của tôi thì là tôi là người duy nhất soạn ra những cái tài liệu đó. Tất nhiên tôi tham dự hội nghị, đọc sách rất nhiều vân vân, và tôi là người soạn ra và đưa cho mục sư để mục sư phê chuẩn. Nhưng mà còn cái hội thánh hiện tại bây giờ thì là chúng tôi có một đội để cùng nhau làm được. So I have a team. There are 8 pastors, small group pastors that I oversee, and they help me write it. Có một đội gồm 8 mục sư nhóm nhỏ. Tôi là người trách nhiệm trên họ và chúng tôi cùng nhau đưa ra. Ở hội thánh của thầy thì những cái người trưởng nhóm này có nhận được một cái sự phụ cấp nào không, hay là hay là không? The small group leader, do they get any support, financial meaning, from the church, or they serve, voluntarily? Are you asking if they get financial compensation? Yeah. Không. Có một chỗ mà em muốn được thầy có thể chia sẻ lại hoặc là rõ hơn, ví dụ như là thầy ở cái tiết mà thầy có nói về cái vấn đề thưởng thức nhóm này, rồi là đối với cái lứa tuổi, ví dụ như là cái sự chiêm nghiệm này, nội dung này, kinh nghiệm này, xong rồi là cái vòng tròn đấy mình lúc nãy thầy có nói đấy. Thế thì sau đó thì đến cái lứa tuổi thanh tráng thì thầy lại có đưa ra một cái vòng tròn khác, tức là từng lứa tuổi thầy lại đưa ra cái vòng tròn. Anh có thể nói là thầy có thể chia sẻ cái phần đấy được không? Ask you to explain or clarify the circle. You draw 2 circles, like reflection, what is this, experience or content, right? To young and young adults, and your approach. Có bao nhiêu lứa tuổi thì cần phải có sự khác nhau như thế đấy, ví dụ như là thiếu niên thì có như thế không, để là thanh niên thì như này thì thầy có thể cho lại cái vòng tròn như thế ứng với từng lứa tuổi để a group, right? Can you so do you have something like that for, let's say, teenager, young adults, depending on the age group? Can you clarify, or you understand my question? Yeah. So this is what I drew earlier, right? Yeah. The reflection, the content, and the experience. So active learning, the concept of active learning is not limited to adults. No, but you draw 2, maybe not this one, something similar, but not this one. Okay. Depending on age, young adults. You have reflection, experience. I can't. Oh, remember. yeah. Okay, I got it. So the one for younger people was exploration, formation, application. Tức là cái mà dành cho giới trẻ, nhắc lại một chút là đó là gì đây nhỉ? Khám phá là exploration, hình thành này, formation và application và áp dụng.
Yeah, and the reason you focus on those is because their life stage is they're young and they're exploring who they are and they're asking those theological, philosophical questions. Và cái lý do đó là bởi vì tất cả đây là dành cho giới trẻ thì vẫn còn là đang mang tính chất khám phá mình là ai và đặt ra những cái câu hỏi thực ra nó cũng mang tính chất khá là triết lý, thần học và để xác định cái mình là ai trong cái cuộc đời này. Đấy, thì cho nên cái phần mà hướng dẫn thì nó lại bao gồm như vậy, khám phá, hình thành và áp dụng. And just writing this down here. You see that? Yeah. Okay, so younger people, older people. Thanh niên này, trẻ này, còn đây là tráng niên rồi, thanh tráng. Yeah. So younger people are just in that life stage where they're trying to figure out who they are and what their role in the world is, and then how they can apply that in everyday life. So you would be wise to make sure when you're crafting group experiences that you theme it with these things. Đó, thì tại vì chúng ta biết cái nhóm đối tượng đây là thanh niên thì vẫn còn đang khám phá mình là ai trong đời, cho nên khi chúng ta phát triển cái chương trình ấy, cái nội dung ấy, thì chúng ta lưu ý tới những điều đó. So going back to the beginning from tonight, you got the head, heart, hands, and homework. Quay lại với cái phần đầu buổi sáng hôm nay tôi có nói, chúng ta có nói đến mấy chữ H đấy, đầu này, lòng này, tay này và bài về nhà. Chắc chúng ta cần nhớ phần đó. Remember, so for the heart, it's what do I hope group members will feel or experience. Phần lòng hay là tim, đó là chúng ta muốn là các thành viên trong nhóm chúng ta có cái cảm xúc gì hay là có trải nghiệm gì. If they're younger, you may have a different answer than if they're older. Nếu mà người trẻ hơn thì cái câu trả lời của họ nó có thể khác so với cái người lớn. Does that make sense? Yeah. Chúng ta hiểu phần này không ạ? Tức là cái đấy nó tùy thuộc vào lứa tuổi, cho nên thầy có đưa ra cái điểm nhấn khác nhau như thế. Câu hỏi tiếp theo đấy là hôm qua thầy có nói là hôm nay thầy sẽ trả lời cho câu hỏi là những khi nào thì điều kiện cần để mình tách nhóm, khi nào thì mình thấy rằng mình có thể đủ số lượng, ví dụ như là thầy có nói là 12 người thì có thể chia đôi thành một nhóm khác này, hay là như thế nào đấy, thì điều kiện cần là gì để có thể. Question about you mentioned yesterday that today you will share about when is the time for a group to be multiplied. So yes, some requirements or criteria. So I can share that. Also, I want to let you know that tomorrow the first thing on our agenda is examples of multiplication and assimilation. So tôi sẽ chia sẻ cái đó, cũng như là tôi muốn nói các bạn biết luôn là buổi sáng ngày mai thì cái điều đầu tiên trong chương trình hoạt động của chúng ta sẽ nói về việc nhân bội và thích nghi. So to answer his question directly, it depends on the model you're using. Để trả lời cái câu hỏi trực tiếp cho cái câu hỏi của anh đưa ra thì thế này, đó là nhân lúc nào, tức là chia lúc nào, thì nó phụ thuộc vào việc là bạn đang sử dụng cái mô hình nào nữa. Your textbook is going to advocate rapid cell multiplication. Cái sách giáo khoa của các bạn đấy có vẻ như chủ trương cổ suý cái quá trình nhân tế bào một cách nhanh chóng. The author Joel Comiskey is a personal friend of mine, and he was one of my professors when I was working on my PhD. Tác giả của sách này là một người bạn của tôi, bạn cá nhân, bạn riêng, và ông ấy cũng là cái người giáo viên của tôi, người dạy giáo sư của tôi khi mà tôi làm tiến sĩ. And he told me one time, he said, Josh, anyone who walks into a small group can be a leader. Và có lần ông nói với tôi như thế này là Josh, ai mà vào trong nhóm nhỏ cũng đều có ngày trở thành trưởng nhóm được hết. And it's because the model that he advocates is rapid cell multiplication. Đó là bởi vì cái mô hình mà ông ấy chủ trương, ông ấy cổ suý, đó là mô hình nhân nhanh tế bào nhân nhanh. He wants people to invite others to the group,
teach them how to participate in a group, and then go out and start new groups. Ông ấy muốn là mời người ta đến nhóm, dạy họ cách ở trong nhóm và sau đó là đi ra để mở nhóm mới. And clearly he wants them to come to Jesus. Và tất nhiên là bạn muốn họ đến với Chúa Giêsu nữa trong suốt cái quy trình đó. So that is a rapid cell multiplication. But if you had a different model, then when you multiply would be different. Thì đấy là theo cái mô hình nhân nhanh tế bào. Thế nhưng mà nếu mà bạn theo một cái mô hình khác thì cái thời điểm để quyết định nó chia nhóm nó lại theo thì lại được xác định bằng cách khác. If you had a developmental approach, meaning, well, let me rephrase. Many models prefer to have a developmental approach to leader development. Nhiều mô hình chủ trương là cái quá trình phát triển trưởng nhóm, phát triển lãnh đạo nhiều hơn. And because of this, they are okay with groups multiplying at a slower rate. Và vì vậy cho nên họ cũng hài lòng với việc là nhóm có thể được nhân lên một cách chậm hơn so với lại cái mô hình nhân nhanh nhóm tế bào. Nhân nhanh tế bào. But it has to be connected to the vision God has given your church for small groups. Nhưng mà nó phải có sự kết nối với cái khải tượng mà Đức Trời ban cho hội thánh của các bạn về một vụ nhóm nhỏ. Please allow me to give an example. Có lẽ tôi đưa ra ví dụ thế này. So our church fit that description. We were okay with slower multiplication. Hội thánh của chúng tôi có lẽ là thích hợp với cái mô hình sau đó, tức là chúng tôi cảm thấy không sao nếu mà cái quá trình nhân bội nó không diễn ra nhanh. However, a year and a half ago, our pastor made an adjustment to our vision for small groups. Tuy nhiên cách đây 1 năm rưỡi thì mục sư của chúng tôi có cái sự điều chỉnh một chút về cái khải tượng của hội thánh cho nhóm nhỏ. He decided that he wanted to saturate the entire Dallas-Fort Worth area with small groups. Ông ấy quyết định là ông ấy muốn làm cho cả 4 khu vực của Dallas, right? You mentioned. Correct, Dallas-Fort Worth. Dallas ở cái vùng khu cái quận đó là đều đầy nhóm tế bào, đầy nhóm nhỏ. Because if we could saturate Dallas-Fort Worth with small groups, then we will saturate it with the gospel. Bởi vì ông tin rằng là nếu mà chúng tôi có thể làm cho cả 4 cái quận của Dallas-Fort Worth đó đầy nhóm tế bào, đầy nhóm nhỏ, thì chúng tôi có thể làm cho cả cái vùng đó đầy tin lành. We had around 70 leaders, and we need to have 800 in 5 years. Và chúng tôi chỉ có 70 trưởng nhóm mà chúng tôi cần tới là 800 trưởng nhóm trong vòng 5 năm. So at the snap of a fingers, we have to rethink when we need to multiply our groups. Và vì vậy như vậy sau cái sau cái búng tay như vậy thì chúng tôi bây giờ là phải nghĩ lại về việc là chúng tôi muốn nhóm của chúng tôi nhân lên vào lúc nào. Lúc nào là lúc để nhóm chia hay nhân đấy ạ? We have to grow people up in Christ at the pace the Spirit will grow them, but then we have to get them going with the group really fast. Tất nhiên chúng ta cần giúp cho người ta được tăng trưởng trong Đức Christ trong cái tốc độ mà Đức Thánh Linh muốn họ, hướng dẫn họ, nhưng đồng thời chúng ta lại phải nhanh chóng để đẩy họ vào để nhóm được nhân lên. Which we've done a good job. We're now at 194 groups. Và cảm ơn Chúa, chúng tôi cũng làm công việc, thời gian qua cũng làm công việc khá tốt. Hiện tại bây giờ là chúng tôi có 190 nhóm nhỏ. Does that help? Không biết cái này có hữu ích gì cho anh không? Có. Cái câu hỏi tiếp theo là có những cái phát sinh như thế này thì mình có nên đáp ứng nhu cầu của họ không? Ví dụ có những người nói rằng là tôi có ân tứ về âm nhạc và tôi muốn là những cái người mà cùng cái ân tứ như vậy thì muốn được nhóm lại thì như thế có được không? Cái thứ hai tức là
giả sử nhóm mà được chia theo nhóm nhỏ nhưng mà được chia theo khu vực ấy, thì có những cái nó xảy ra là có những lứa tuổi rất là nhỏ ở trong hội thánh thì lại cùng nhóm cùng với những cái người lớn tuổi mà có thể là chênh lệch khá là nhiều, thì mình sẽ ứng xử như thế nào trong trường hợp này? It's very good, and also he has two more questions. First of all, what happens if a person that he thinks that he is gifted in music and he want to gather a group of the same people with the same gifts? So is this allowable? Is the first question. And the second question is what if small group meet in the location, dependent on the location, and then in the group you have people from very different age group, children, teenager, and adults. So what should our approach in terms of the mixed age group? Okay, great questions. Great questions. Vâng, những câu hỏi rất hay ạ. So the first question of all of the musician group, what both of the questions really depend on his church and if his church is okay with it. Meaning, will these groups help us chase our vision? Thực ra tôi nghĩ rằng cái câu hỏi này thì nó cũng phụ thuộc rất nhiều vào hội thánh của chính quý vị thôi. Xem hội thánh có cảm thấy ok với điều đó không? Cái vấn đề là cái nhóm âm nhạc như vậy nó có thúc đẩy việc theo đuổi khải tượng không? But the answer to the question is yes. It would be called an affinity group, an interest group. They're all interested in music, so they have community around music. Và nếu như cái câu trả lời là có, và đây giống như nhóm, nó có cái hình thức nhóm như vậy đấy, gọi là nhóm đồng dạng cùng, hay là nhóm cùng sở thích. Tại vì ở đây là tất cả những người đó, thành viên đó đều cùng có sở thích âm nhạc cả. My experience has been you have to be very intentional about what they will study in the format of the group. Còn cái kinh nghiệm của tôi thấy rằng là trong trường hợp đó thì bạn cũng cần phải rất là có chủ đích để tìm hiểu xem là cái phần học của họ là trong nhóm của họ học cùng với nhau, họ học cái gì. If you give them no help, they'll probably just sing and play music all the time. Nếu mà bạn không giúp đỡ gì cả, đôi khi suốt ngày ở nhóm lại họ chỉ có hát thôi, đàn với hát thôi chứ không làm gì nữa. So that's the first question. The second question is, let's see, intergenerational groups is very common. Còn cái câu hỏi thứ hai thực chất là câu hỏi về việc đa thế hệ, đúng không? Thì đây là có cái vấn đề cũng rất là phổ biến. You just have to realize the small group leader has to be very flexible and very considerate when devising discussion questions. Ở trong trường hợp này thì cái người trưởng nhóm đấy, bạn lưu ý cái người trưởng nhóm phải nói chung là tế nhị và cẩn trọng trong cái việc mà chia những cái câu hỏi thảo luận cho cái phần thảo luận nhóm. Those who are young, they have to feel safe to give an opinion, but respectful of those older than them. Những cái người trẻ tuổi phải làm sao, tức là phải tạo một cái môi trường nào để cái người trẻ tuổi họ cũng cảm thấy là an toàn khi mà chia sẻ, khi nói ra cái ý kiến của mình, nhưng mà lại trong cái tinh thần tôn trọng với những người lớn tuổi hơn. Those who are older need to play the role of a mentor to those who are younger without making them feel stupid. Cái người lớn tuổi hơn thì lại phải đảm nhận cái vai trò giống như là cái người cố vấn, cái người hướng dẫn cho những người trẻ tuổi hơn, nhưng mà không được phép làm cho những người trẻ tuổi cảm thấy mình thật là dại dột hay ngu ngốc. Are there any other questions? Yep. There's a lot of students. Có câu hỏi gì khác nữa không ạ? Còn nhiều sinh viên khác nữa mà. Các sinh viên khác có ai có câu trả lời, có câu hỏi nào không? Nhờ thầy giải thích thêm về cái triết lý phục vụ nhóm nhỏ đó, tại vì trong bài tập thầy có dặn làm, thì nhờ thầy giải thích thêm về cái triết lý phục vụ nhóm nhỏ lại một lần nữa. Can you explain a little bit more about
the assignment of philosophy, right? Small groups philosophy. Yes. So the easiest way to understand the assignment Tôi nghĩ cái cách dễ nhất để hiểu cái bài này, cái bài is tập to đó, imagine we're having coffee or dinner, and I'm asking you questions about small groups. hãy hình dung là tôi với bạn đang uống cà phê hay ăn tối đi, và tôi đặt cho các bạn câu hỏi về nhóm nhỏ. Joseph, what is this lady's name? Mai. Mai. So if I was meeting with Mai, I Giả could sử say, chị Xuân Mai, và tôi có thể nói, I could say, Mai, tell me, what is your biblical understanding of small groups? chị Xuân Mai, chị cho tôi biết là cái cách hiểu của chị theo Kinh Thánh về nhóm nhỏ là như thế nào. What are your theological convictions about small groups? Về mặt thần học ấy, thì chị có những cái niềm tin nào, có những cái điểm tin nào về nhóm nhỏ? What are the sociological principles that support the use of small groups in the local church? Rồi những cái nguyên tắc xã hội nào nó ủng hộ cho cái việc là nên sử dụng các nhóm nhỏ ở trong hội thánh? What about the administrative foundations? What is required to have a small group ministry in a local church? Còn cái cơ sở, còn cái khía cạnh về mặt hành chính quản trị thì sao? Vì sao lại yêu cầu là cần phải có nhóm nhỏ? And it's a philosophy paper, so I want to know why, not only what but why. Đây là cái bài yêu cầu là mang tính chất là triết lý về một nhóm nhỏ, cho nên cái mà thầy muốn nhắm tới đó là chúng ta trả lời cho câu hỏi vì sao, không phải chỉ là cái gì hay như thế nào, mà cái câu hỏi đây là cái câu hỏi chính đặt ra là vì sao cần. So it may help to be thinking of your own church, if you were defending the use of small groups in your own church. Hoặc có thể sử dụng như này, có nghĩa là bây giờ nếu như bạn sẽ là người bảo vệ cho việc là nên có hệ thống nhóm nhỏ trong hội thánh của bạn, thì bạn sẽ dùng những lý do gì? Does that help? Không biết cái thầy vừa trình bày có biết gì cho bạn bảo vệ nên có nhóm nhỏ. Ok. Qua có câu hỏi nữa không? Cái hỏi đi. Vâng, tôi xin phép được hỏi. Trong cái nhóm nhỏ của tôi thì hiện giờ như là thầy vừa giảng cái phần mà có cái tính bảo mật đấy, thì thường ra khi mà cầu nguyện, nhóm mà đưa ra cầu nguyện thì chị em hay là họ không muốn là đưa ra những cái gì về riêng tư của gia đình, bởi vì trong nhóm thì có những người mà hay đi nói tham gia hay là gọi là mách lẻo, nói ra để rồi gây đến tổn thương cho anh chị em. Cho nên là bản thân tôi cũng đang suy nghĩ nhiều là nhóm của mình bây giờ mình làm như thế nào để có một cái sự tức là nó gần gũi, và họ dám chia sẻ, họ dám nói những cái thật lòng từ trong gia đình hay là từ riêng tư, để rồi cùng nhau cầu nguyện và gây dựng. Thế nhưng bây giờ lại có những cái người mà cứ hay truyền đi đến tai hội thánh hay đến những cái người này người khác, mà để rồi họ không dám nói nữa, và hầu như là như vậy và đi trong im lặng, thì tôi thấy là nó không được sinh động trong nhóm. Nếu như chỉ có học lời của Chúa thôi thì đấy cũng là một cái điều mà tôi cũng đang băn khoăn. Thì theo như giáo sư thì giáo sư khuyên là nên như thế nào trong cái trường hợp, trong cái tình trạng này ạ? Được. Sư Hưng đi đâu? Joseph. Sorry. I put my mic. She's asking your advice in her case, her small groups. People now don't dare to share, their like family things or things like that, because there are some gossipers. So that's Bible study, but people never open up. So do you have any advice for her how to make the small group really more close, and so that people can open and share?
So I have a couple questions for Joseph for clarity. First is the culture of America, privacy and confrontation are very important. People love privacy, so if you betray that, they get very angry, and they do not like confrontation. It gives them stress. It makes them very upset at the thought of confronting someone. So whenever you have someone who's gossiping, I know how it is dealt with in America, but I was wondering if those two things are true in Vietnam as well. Thầy muốn hỏi một chút về cái bối cảnh của Việt Nam nữa, tại vì thầy nói là ở Mỹ thì là người ta rất là coi trọng cái tính riêng tư là một. Cái thứ hai là người ta cũng không thích đối đầu, không thích đối kháng, rất là ngại khi mà phải đối đầu. Đó. Thì không biết là ở đấy là bối cảnh Mỹ nó là như vậy đấy, còn không biết ở Việt Nam thì như thế nào? Việt Nam thì ngược lại ạ. Việt Nam thì hay nói mà nói không có trách nhiệm. Opposite way, because very talkative and irresponsible. So I'm hearing you say conflict. Một trong những nguyên nhân lớn nhất ở Việt Nam là người ta không chia sẻ, đấy là vì là không tin tưởng vào anh em, sợ anh em nói những cái điều mình nói ra, cái bí mật của mình. He's saying that like one of the big reason why people don't share because they don't trust other members, because they are afraid that other member will, tell somebody else about their secrets. Đấy là một phần của văn hóa trong bối cảnh ở Việt Nam nó như thế. Đôi khi người ta làm như thế, người ta cũng không hiểu vì sao họ lại làm như thế, nhưng mà văn hóa ở Việt Nam đã tự khiến họ đưa ra những cái đấy, nó toát ra tự nhiên chứ không có cố ý hay gì đấy. And it's sort of inherent culturally. We just behave like that. Maybe not intentional, but anyway, it's What about conflict? What's the cultural Thế còn belief xung đột on? thì sao? Cái việc đối đầu, xung đột thì thế nào? Tức là đối kháng ấy ạ. Riêng về vấn đề này thì lại khác. Ở người Việt Nam thì chủ trương là dĩ hòa vi quý, thì cho nên là tại vì là sống ở trong một cái cộng đồng văn hóa có tính bầy đàn, hay gọi là cộng đồng làng xã, văn hóa làng xã, thì cho nên là người ta có thể là rất nhanh, có nghĩa là làm sao để tránh xung đột là chủ yếu. Vietnamese is a sort of village culture. We live in a community, so we try our best to avoid conflicts. Okay. Chỉ có một tầng lớp là hay có ý kiến, đấy là ngày xưa hay được gọi là sĩ phu Bắc Hà, tức là những cái người mà gọi là những người có học một chút hay gì đấy, thì người ta hay là sẵn sàng là only highly educated, maybe they are ready to raise up their voices, but general people try to avoid conflicts. And còn văn hóa Việt Nam thì chú trọng đến cái sự hiếu thuận, tính trên nhường dưới, hay là ra đường này tôn trọng tình làng xóm láng giềng, nên đâm ra cái đấy nó không có. Nhưng mà riêng về vấn đề bảo mật thì họ lại gần như là nó là vấn đề đấy mọi người thấy nó cứ chia sẻ tự nhiên, và cứ thấy là người này nhảy thì làng xã cần phải biết như thế, cho nên là nó như thế. We make priority to keep the community. Chị nói đi. Anyway, đợi đó, xong rồi thì xong. But anyway, we still share. That's naturally share other stories. Cho dù là cái văn hóa của ở Việt Nam thì nó như vậy, thế nhưng mà chúng ta phải đối diện với cái thực tế, cái hiện thực mà nhóm đang xảy ra, để rồi làm cho nhóm mà không có cái sự phát triển, hoặc là không có một cái sự đông lên hoặc là lớn mạnh lên, thì cái điều đó cũng làm ảnh hưởng đến nhóm. Vậy thì một cái phương pháp như thế nào tốt nhất để mà giáo sư khuyên là những người trưởng nhóm lên làm? Vâng, tôi có ý kiến như vậy. Anyway, this is a reality that we are facing. Nói về đó phụ nữ của chị. So do you have any advice for Hay làm sao các bản đi? How to solve the problem? Buồn cười. Yes.
So a couple of things come to mind. Đầu tôi nghĩ đến một vài cái ý thế này. Is in order to have authentic community where people will grow up in Christ, để có một cái cộng đồng chân thật, trong đó người ta có thể tăng trưởng trong Chúa, the human heart must feel safe. Thì lòng người cần phải cảm thấy được an ninh. And you're seeing that they don't feel safe because they're afraid to share. Và bạn sẽ biết rằng là họ không cảm thấy an ninh khi mà họ không dám chia sẻ. So the objective for the group leader is to make the environment safe. Cho nên cái mục đích của cái người trưởng nhóm ở đây bây giờ là phải làm sao để tạo ra cái môi trường nhóm là một môi trường an toàn. I don't mean physically safe, I mean emotionally safe. Ở đây tôi không ám chỉ an toàn về mặt vật lý, mà ám chỉ an toàn về mặt cảm xúc. So a couple of ways you could think about that. Một số cách mà bạn có thể nghĩ về điều này is you could I'm trying to think of a good phrase. I know what I say, but I don't think Vietnamese would understand. So kind of a line in the sand. Does that make sense? No. Okay. So in the history of America, there was a time whenever England ruled America. Mm-hmm. And then in the history of our country, and we decided we were going to be free. And so we have the Declaration of Independence. Mm. Are you familiar with this? Sure. Okay. So one thing you could do is you could have a vision night for your group, and it could be like the Declaration of Independence. From this point forward, we are going to make this a safe place. Thầy viện vào lịch sử Mỹ nói trong lịch sử đã có lúc mà người Mỹ muốn độc lập khỏi Anh, và sau đó thì xác định một cái thời kỳ từ giờ trở đi chúng ta sẽ độc lập khỏi Anh quốc. Thì đôi khi trong cái tình trạng nhóm chúng ta từ trước giờ nó như thế rồi, nó vấn đề là cái môi trường nó như thế rồi, thì có thể chúng ta sẽ có một cái đêm gọi là đêm khải tượng đi, và tạo trong đó tất cả các thành viên trong nhóm cùng quyết định với nhau là từ giờ trở đi chúng ta sẽ rũ bỏ quá khứ đấy, tức là sẽ trở thành một cái nhóm mà thực sự là nhóm có sự an toàn trong chia sẻ. And you can lay the foundation by having a discussion with your group, asking them, wouldn't it be great if we had a safe place to share our concerns? Và bạn có thể bắt đầu bằng cái việc là hỏi các thành viên trong nhóm, các bạn hãy tưởng tượng thử nhóm của chúng ta nó sẽ như thế nào nếu như nhóm của chúng ta có một cái môi trường mà an toàn để chia sẻ. Wouldn't it be great if we had a safe place where we could grow up in Christ and fail and it'd be okay? Sẽ thật tốt đúng không, nếu chúng ta có một cái môi trường an toàn để được tăng trưởng trong cái nỗ lực cố gắng tăng trưởng trong đấng Christ, mà đôi khi có thất bại, và cái chuyện thất bại, chuyện sa ngã, cái chuyện thất bại vẫn là ổn thôi, vẫn được chấp nhận. And then suddenly the environment they're currently living in becomes dissatisfied. They start to yearn for that place. Và tự nhiên thì cái môi trường, cái bầu không khí trong nhóm hiện tại bây giờ họ đánh giá và cảm thấy họ không thỏa lòng với lại cái bầu không khí hiện tại, và tự nhiên họ bắt đầu khao khát một cái môi trường khác, một cái bầu không khí khác như bạn đã mô tả. I can't remember which poet it was, but I read one time a poet talk about how to get ships built fast. Ships like on the sea sailing, how to get them built very quickly. Okay. Tôi không nhớ từ một nhà thơ nào, nhưng mà có một lần tôi được đọc một cái bài thơ của một người nói về việc làm thế nào để đóng tàu cho nhanh. And it said to build ships quickly, do not teach sailors how to use hammers and measuring boards. Và trong cái ý thơ đó có nói là để đóng tàu nhanh thì đừng dạy những người thủy thủ dùng búa
đinh búa. Share with them the love of the horizon, the smell of the ocean, and the wind in their hair. Mà hãy And the chia sẻ ships, với họ vẻ đẹp của bình minh, của hoàng hôn, rồi cái cảm giác tự do trên sóng biển. and the ships will build themselves. Và khi đó rồi người ta sẽ tự đóng được tàu. So you're making the current reality dissatisfying to where they want to change. Ý ở đây muốn nói là bạn làm cho các thành viên trong nhóm cảm thấy không thỏa mãn với tình trạng hiện tại của nhóm, và cái đó khiến cho họ có một ao ước thay đổi. That's part 1. Part 2 is very important. Đó là phần 1. Phần 2 rất quan trọng. And that is, you must communicate to your group members what will happen if they break the rules. Đó là bạn phải truyền đạt cho các thành viên trong nhóm biết rằng là điều gì sẽ xảy ra nếu như họ vi phạm nguyên tắc. So you need to think about what that could be. Cho nên bạn phải nghĩ rằng là cái đó có thể là cái gì. Khi vi phạm nguyên tắc bảo mật chẳng hạn thì điều gì sẽ xảy ra. At my church, here's what I tell them. Trong hội thánh của chúng tôi thì cái điều mà tôi nói với họ là thế này. If you gossip about someone in our group, nếu anh chị ngồi lê mách lẻo về người khác trong nhóm của chúng ta, then I will confront you to your face. Thì tôi sẽ trực tiếp đối diện với anh chị. And if it is severe enough to where it will break fellowship, I will kick you out of the group. Và nếu như cái chuyện này nó nghiêm trọng đến mức là nó sẽ ảnh hưởng đến sự thông công, ảnh hưởng nặng nề đến sự thông công trong nhóm, thì có lẽ tôi sẽ phải mời anh hay chị ra khỏi nhóm. And when my leaders look scared when I tell them this, và khi mà những người trưởng nhóm của tôi cảm thấy trông thấy rất là sợ hãi khi tôi nói với họ điều đó, then I encourage them with this saying right here. Thì tôi lại khích lệ họ bằng cái câu nói như thế này. Please know that God has entrusted this flock to you. Xin hãy biết rằng là Đức Chúa Trời đã tin tưởng để trao cái bầy nhỏ đó cho bạn. Be a faithful servant with the people God has given you. Cho nên hãy là người đầy tớ trung tín với những người mà Đức Chúa Trời đã giao cho bạn. Because when your time comes and you die and meet Jesus, he will ask you what you did with the resources he gave you. Bởi vì khi đến thời điểm của bạn và bạn trở về với Chúa Giêsu thì Ngài sẽ hỏi bạn là bạn đã làm gì với những cái mà Chúa ban cho. You cannot afford to let your community die because of gossip. You must protect your sheep. Không được phép để cho những cộng đồng của chúng ta bị chết mất vì cái nạn ngồi lê mách lẻo. Sometimes people who refuse to stop gossiping need to be viewed as a wolf among the sheep. Thậm chí đôi khi một số người mà cứ không chịu ngừng lại cái việc ngồi lê mách lẻo, đôi khi chúng ta phải coi họ giống như sói giữa bầy chiên. Jesus loves them for sure, but he also lets us know what we should do to unrepentant believers. Chúa Giêsu yêu họ, tất nhiên chúng ta chắc chắn điều đó rồi, nhưng mà Chúa Giêsu, tôi tin rằng Ngài cũng muốn để chúng ta biết phải làm gì với những cái người không chịu ăn năn. Does that help? Không biết có trả lời được cho câu hỏi của chị vậy hữu ích gì không? Vấn đề yeah, sure. Vậy nếu không có ai có câu hỏi thì em xin hỏi nốt. Thì là ở Việt Nam thì đấy, nói chung thì chúng ta cứ để ý quan tâm một chút thì thấy cái khi nào mình có thể dẹp được hết những cái quán trà đá vỉa hè thì may ra hết cái chuyện mà ngồi lê điêu mách thôi. Nhưng mà thế bây giờ câu hỏi thứ hai là thực ra em có rất nhiều câu hỏi, nhưng mà ví dụ như là mình có nên chấp thuận cho một cái đề nghị là ví dụ bây giờ tôi nói chung là quý những người này và thôi ở xa quá thì chúng tôi lập một cái group nhóm online để chúng tôi cũng khai trình kinh thánh, để chúng tôi cũng như này thì được không? Và cái trường hợp thứ hai tức là có những người chẳng hạn, em về ví dụ chung nhé, không có chỉ hội thánh nào mà là bức xúc với lãnh đạo này, gọi là xung đột với lãnh đạo, thì họ lại tách ra, họ bảo họ
bức xúc quá, thế là họ mới gom những cái người này thành là một nhóm. Và đấy là, mặc dù đấy là tín hữu của hội thánh, thì mình sẽ xử lý như thế nào, mình có cho phép là như thế hay không, và mình hay là mình cần thiết có một cái hình phạt nào không, hay như nào đấy. Two questions actually. First of all, like if some people they really like each other and they want to have in a they want to be in a group, but they live in a distance, so this is allowed for them to meet sort of online under the same format, but it's online meeting, small groups. Is the first question. The second question is because there's some cases, some people, you know, there's conflict with the pastors, and they meet together as a group, but all of them, you know, have certain things that not very good with the pastor. So do we allow it, or certain measures should be taken? Well, the Bible speaks quite a bit about unity, living in peace. Kinh Thánh tôi nghĩ rằng nói rất nhiều về việc hiệp nhất và bình an. If you don't address it's kind of like a hornet's nest that's getting stirred up. It's kind of like a beehive, a hornet's nest, like an insect, the flying insects that sting. It's kind of like a hornet's nest that's starting to get stirred up. Nó có vẻ nó giống như một cái loại côn trùng gây hại bắt đầu. You're going to have to calm that down, or else something bad's going to happen. Và cứ để như vậy cái tiếp tục thì có thể cái điều gì đó xấu sẽ xảy ra. So my answer is no, it's not allowed. You've got to fix it. Cho nên câu trả lời của tôi đối với câu hỏi thứ hai đó, you mean the second question, right? Oh, sorry. Yes. Là không được phép, bạn không nên để điều đó tiếp tục xảy ra. Yeah, and it just depends on like the severity of it and what all the issues are. But either the pastor or the group's pastor, they need to deal with each of those members one-on-one if they're all different issues. Yeah. Tất nhiên thì nó còn tùy thuộc vào cái mức độ nghiêm trọng của tình hình. Nhưng mà tôi nghĩ rằng mục sư hoặc là đội mục sư phải là xử lý với từng người trong cái nhóm đó. Tại vì có thể mỗi một người lại có cái vấn đề riêng, thì đôi khi chúng ta phải tiếp cận từng người và xử lý từng trường hợp. Go back to John chapter 17, where the passage we talked about. How will the watching world know that Jesus is who he says he is if they're all mad at the pastor? Chúng ta để ý lại, quay lại cái hồi đầu chúng ta cũng có nói về lời cầu nguyện của Chúa trong Giăng chương 17 đó. Làm sao để thế giới biết rằng là chúng ta là môn đồ của Chúa nếu như thấy chúng ta đang ở trong cái tình trạng như vậy, chống lại mục sư, chống lại nhau. So the first question is yes, that's great, no problem. You mean distance learning? Correct. Meeting. Còn cái câu hỏi thứ nhất ấy, về câu hỏi thứ nhất thì được thôi, cũng rất tốt. Câu hỏi thứ nhất là về gặp online đúng không? Yeah. Okay, well, it's 2 minutes past. I kept you 2 minutes, so I apologize. 12 giờ 2 phút rồi, tôi đã giữ anh chị em lâu hơn 2 phút, tôi xin lỗi vì điều đó. We will see everyone tomorrow, yes? Sure. Chúng ta sẽ gặp lại tất cả nhau vào ngày mai đúng không? Okay, God bless you. Xin Chúa ban phước cho các bạn. Thank you so much and have a good night. Have a good night. Mời chào thầy. Nhắc lại các anh chị em sinh viên là cuộc gặp với mục sư Trần Đào vào 7 giờ thứ 6 đấy anh chị em nha. Tối à?